Tôi đang Vũ ơi. Ok. Em chưa có quen share Zoom lắm. Tập đi. Mai mốt cho làm hỗ trợ luôn, cho làm cầu hỗ trợ mỗi cái webinar. Welcome to this whiteboard process template. This template has a step-by-step structure, making it perfect for delivering instructions or a guide to your audience. Simply replace the images and text in the sections for each step to suit your own content, and replace this voiceover with one of your own to personally guide your viewers through the process. This process template is laid out in a sequential structure using an image for a backdrop, and is themed around writing. The first step to writing a great piece is to plan. Vũ ơi, chắc tắt được rồi em. Topic or premise to begin with, something to kick off your ideas. Perform some background research to make sure that you understand. Yeah. Tắt lại rồi, stop share nha. Stop share đi em. Okay. Rồi, chào tất cả các bạn đã đến với buổi chia sẻ. Rồi, đã đến với buổi 3 cái workshop để chuẩn bị hành trang cho các bạn cho cuộc thi Hùng biện nghiên cứu khoa học toàn cầu. Thì hôm nay Chủ nhật cầu tri thức rất là vinh hạnh được đón chào tiến sĩ Dương Văn Tuyển đến từ trường Đại học Y Đài Bắc của Đài Loan. Tiến sĩ Dương Văn Tuyển đã là một diễn giả rất là được hâm mộ, yêu thương của nhật cầu tri thức ở webinar số 6 năm ngoái 2021. Và tiến sĩ Dương Văn Tuyển cũng là một trong 3 associate editor đã đọc nên gần hết các bài dự thi để tuyển chọn ra là top 10 bài dự thi, và từ đó giáo sư Robert Pháp đã chọn ra 5 bài đoạt giải. Thì ngày hôm nay
tiến sĩ Dương Văn Tuyển sẽ chia sẻ với chúng ta những cái điều gọi là reflection, những cái điều mà tiến sĩ Dương Văn Tuyển cảm nhận được khi review bài của các bạn, cũng như chia sẻ cho các bạn những cái bí kíp để làm thế nào có thể chuẩn bị một cái research pitch, một cái pitching research template mà hiệu quả, để hy vọng là chúng ta sẽ có nhiều đội Việt Nam, không chỉ một đội mà sẽ có nhiều hơn một đội người Việt cùng tham gia, cùng vào được vòng bán kết của cuộc thi Hùng biện nghiên cứu khoa học toàn cầu Inspire Global Pitching Research Competition. Chúng ta sẽ không để cho nhóm 3 cô giáo của trường Đại học Kinh tế thuộc Đại học Đà Nẵng cô đơn các bạn nha. Và mục tiêu lớn nhất là chúng ta sẽ cố gắng là làm sao có ít nhất 20 đội Việt Nam tham dự, để chúng ta hy vọng là sẽ lấy được cái giải gọi là top 8 country based winner. Có nghĩa là nếu như giả sử là cạnh tranh khốc liệt quá, chúng ta không cạnh tranh lại nổi các nước phát triển, các nước gọi là các nước phát triển và có nền nghiên cứu học rất là phát triển như là Úc, Anh, Trung Quốc, rất là nhiều nước các bạn, thì không biết là chúng ta có kịp để mà coi như là một đại diện của châu Á vào cái vòng gọi là vòng chung kết hay không. Theo thể lệ của cuộc thi thì vòng chung kết là sẽ có đại diện của mỗi châu. Không biết có thêm nước nào mà Robert nói là 6 mình có 5 châu đúng không? Mà không biết tại sao Robert nói là có 6 châu nữa. Có 6 đại diện, ông nói là top 6 là mỗi đại diện cho mỗi châu. Thì lúc mà Đức tính là Việt Nam mà châu Á thì Việt Nam mình phải chiến đấu với ai? Trung Quốc là 1 nè, Malaysia là 2 nè, Indonesia nè. Không biết Úc là thường Úc thì hay lọt vào gọi là Australia Asia nhưng mà có lẽ là hình như ổng cho Úc riêng thành ra là mình sẽ không phải cạnh tranh với Úc, nhưng mà mình phải cạnh tranh với lại Malaysia, Indonesia và China, Sri Lanka nữa. Sri Lanka thì hôm bữa mọi người đã thấy cái bài của các bạn đó, thì có một điều mà Đức thấy là mình có hy vọng, đó là khác với những nước khác thì các country coordinator cũng không có mặn mà lắm. Nói chung không thấy họ hoạt động, không biết họ hoạt động ngầm có hay không, nhưng mà ở Việt Nam nhịp cầu tri thức mình hoạt động khá là quyết liệt và mình quyết tâm. Thành ra là hy vọng là chúng ta sẽ có cái niềm hy vọng, chứ không phải là chúng ta thấy đối thủ mạnh quá rồi chúng ta sẽ lo sợ. Và chúng ta có tiến sĩ Tuyển ở đây nữa, rồi tuần sau chúng ta có tiến sĩ Bạch Quang Vũ nữa, rồi ngày cuối cùng trước khi deadline 28 chúng ta lại có thầy Nguyễn Nhật Quang sẽ cùng review lại các bạn. Thì nhịp cầu tri thức hy vọng rằng là với cái mật độ đồng hành rất là dày đặc như vậy, thì các bạn thí sinh chúng ta ở buổi hôm nay thì không cần nhiều, không cần đông. Những cái buổi này là những bạn nào lên đây thực sự là những bạn rất là quyết tâm, và đó là cái mà mình đang mong đợi. Rồi Đức xin phép được nhường lời cho tiến sĩ Dương Văn Tuyển. Mời Tuyển. Cảm ơn chị Đức. Xin chào tất cả các bạn, các anh chị và các quý khán giả. Chắc hôm nay là mình nói tiếng Việt chị nhỉ? Đúng rồi, để nhìn coi chắc không có người nước ngoài. Vâng. Thực ra thì khi mà chị Đức có nói chia sẻ cái buổi này thì em cũng không biết là mình sẽ bắt đầu từ đâu, bởi vì là rất nhiều các anh chị đi trước đã chia sẻ rất kỹ rồi. Ví dụ như là chị Bình Bùi này, rồi là anh Vũ này, và bản thân chị nữa, cũng như các bạn. Thực sự là các bạn tham gia dự thi trong cái cuộc thi này còn nắm rõ hơn cái pitching research competition, cái regulation, rồi cái content là làm sao. Tuy nhiên thì em sẽ cố gắng chia sẻ một vài những cái một vài điều tóm tắt lại, sau đó thì chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận. Hy vọng là chúng ta sẽ làm trong thời gian là tối đa là 2 tiếng, rất là nhanh thôi.
Và em sẽ bắt đầu chia sẻ một chút những cái thông tin. Rồi. Đúng rồi, cảm ơn Vũ. Chị ước quên mất tại chị đã record. Nó có livestream á Vũ, thì lát hồi là mình sẽ coi lại, nhưng mà thường là Đức luôn luôn có livestream để, xin lỗi, record để backup rồi. Đã record. Record rồi đấy hả chị? Rồi. Dạ. Vậy xin chào nhịp cầu tri thức và tất cả các bạn đam mê làm nghiên cứu khoa học đã tham dự trong cái buổi webinar ngày hôm nay liên quan tới những cái chuẩn bị cho cái buổi Global Teaching Research Competitions được tổ chức trong thời gian sắp tới. Thì nơi đầu Tuyển xin giới thiệu là hiện giờ thì Tuyển đang làm Assistant Professor của Taipei Medical University in Taiwan and Vice President of Asian Health Literacy Associations. Và các bạn có thể tham khảo một số những cái ấn phẩm của mình trên cái đường link cũng như một số những cái achievement trên đó. Và để gọi là disclosure, tức là khai báo một chút, đó là tại sao mình có thể đứng ở đây để chia sẻ cùng với các bạn liên quan tới cái competition. Thì khi mình còn là sinh viên á, thì mình cũng đã đạt được một cái giải gọi là the best PhD oral presentation in New South Wales University in Sydney. Sau đấy thì cũng cùng năm đó 2015 thì mình có đạt được một cái giải gọi là Young Investigator Travel Award in Asian Pacific Areas. Sau khi tốt nghiệp xong 2016 thì đến cuối năm đấy thì mình đạt một cái giải gọi là Best Professional Oral Presentation. And start from there thì mọi người có một cái là của mình là một cái gọi là Award Hunter. Thì tiếp đến nữa thì mình có năm 2017 mình có đạt một cái giải là Best Paper Awards. Cái này cũng là một cái oral presentation. Thì những cái buổi hội thảo quốc tế như vậy thì thường sẽ có khoảng trên dưới 100 speakers và đến từ cũng khá là nhiều nước tham gia. Sau đấy thì mình cũng có đạt giải tiếp những cái Travel Award hay là Young Investigators. Thì xin khai báo để chúng ta có một cái gọi là, lát nữa mình sẽ nói tại sao mình có những cái khai báo này khi mà mình làm những cái buổi presentation. Tiếp đến nữa là để chuẩn bị cho một cái buổi hội thảo, một cái buổi competition như vậy thì chỉ có hai phần thôi. Một là cái phần written và hai là cái phần oral presentation. Thế thì trong tất cả các cuộc thi đều như vậy cả. Khi mà chúng ta làm thì đều có cái application form, và đến ngày chúng ta trình diễn thì chúng ta sẽ phải trình tất cả những cái điều đó. Và đối với cả cái written presentation thì trong cái form gọi là pitching cái inspire đó của ông Robert Pháp ấy, thì có cái form là 1.000 từ, sau đó thì cái presentation là khoảng 10 phút. Đối với gọi là qualify cho cái đối tượng tham dự đó, thì trước tiên là chính cái người tham dự đó và cái advisor hoặc là cái research group. Nếu không có advisor thì sẽ có gọi là supervisor or mentor. Thì cả hai đối tượng này đều sẽ phải đăng ký thành viên của cái Inspire để chúng ta có thể nộp bài. Có thể các bạn đã nghe rất nhiều rồi, tức là thường sẽ dành cho những đối tượng là postgraduate or early career researchers. Và Việt Nam thì chị Đức có đưa thêm một cái gọi là college student sẽ tham gia cái giải đấy. Còn tùy theo cái quyết định của ban tổ chức nữa. Tuyển ơi, hôm bữa trước lúc mà có họp với lại Robert á, thì Robert đã đồng ý rồi.
Tức Vâng. là năm nay là sẽ mở rộng cho tất cả mọi người và bao gồm kể cả sinh viên cao đẳng đại học mà không có cái giới hạn, cũng như là cho phép là tham dự theo nhóm. Có nghĩa là mỗi cái dự án là ông có một người đại diện, nhưng ông biết đó là cái teamwork. Trong khi cái cho tới hiện cho cái gọi là cái rule cũ á, cái thì chỉ cho là giống như là thí sinh kiểu như PhD student á, hoặc là gọi là individual. Nhưng mà bây giờ ông đã đồng ý rồi thì mai mốt thì ông sẽ sửa lại, hoặc là ông sẽ giống như là ngầm chấp nhận cái điều đó đó. Mà ông bữa ông cho phép mình record và ông nói rất là clear thì Đức nghĩ là ổn. Thế thì cả thế giới những sinh viên đại học sẽ cảm ơn chị Đức và ban tổ chức của Việt Nam vì có những cái đề nghị mới như vậy. Chắc chắn chúng ta cần phải có khuyến khích các bạn trẻ khi còn đang học ở trường đại học. Chúng ta đã bắt đầu hành trình nghiên cứu rồi. Có một điều mà Robert hôm bữa đó Robert ngần ngừ á, và Robert hơi phân vân á, là ông sợ các bạn quá trẻ thì các bạn sẽ không chịu nổi cái áp lực, và từ đó các bạn nó sẽ dẫn đến những cái gọi là negative pressure, những cái ảnh hưởng tiêu cực đến các bạn. Nhưng mà hôm bữa thì Đức với Bình có thảo luận và nói với lại Robert để thuyết phục ông là thực ra cái đây là những bạn trẻ, đó là các bạn tự nguyện và các bạn giống như là dấn thân và các bạn chấp nhận là gọi là ra khỏi cái vùng an toàn của mình, thì ông không phải lo cái việc đó, tại vì không có ai ép các bạn hết, các bạn tự nguyện. Miễn là mình cho mở cái cơ hội cho các bạn cạnh tranh công bằng, và các bạn hiểu là nếu như giả sử các bạn rớt từ vòng gửi xe đi nữa thì ít nhất là các bạn cũng sẽ được có vài năm để cọ sát, thì đến khi các bạn làm master hoặc PhD thì lúc đó là các bạn sẽ có cái kinh nghiệm chiến đấu nhiều hơn. Thành ra là các bạn undergrad vững tin nha. Có một người request remote control of your screen, my screen. Cái này là ai đang request đấy ạ chị Đức? Không, ignore đi, thôi nhiều khi mistake đó em. Ok, dạ. Vẫn gửi liên tục đấy. Vậy hả? Yeah. Bên là I request. Ok, chữ ignore. Tiếp đến là những cái ngày mốc quan trọng, thì các bạn khi mà check trên trang web của webinar của Inspire đó, của pitching website đó, thì sẽ biết được những ngày quan trọng này. Tức là trong tháng 2 này vào ngày 28 thì chúng ta phải nộp toàn bộ những cái tài liệu cần thiết cho ban tổ chức. Sau đấy thì sẽ có một cái chị Đức ơi, vẫn tiếp tục có những cái request để điều khiển cái màn hình của em á. Em ignore, em cancel cái đó được không? Em có biết bạn đó bạn cancel liên tục luôn, vẫn hiện lên chị ạ. Vậy hả? Ok rồi, lúc nào có em lại bảo. Ok. Thì setting. Thì cái những cái mốc này thì chúng ta cần lưu ý để chúng ta chuẩn bị, chứ nếu chúng ta chuẩn bị xong qua deadline thì lại là phí công. Còn chúng ta bắt đầu vào cái phần quan trọng thứ nhất, đó là cái phần pitching template. Tức là cái này cũng giống như một cái application form đó. Thì thường nó sẽ có khoảng 2 đến 3 trang gì đó, thường sẽ khu trú trong vòng 2 trang thì chúng ta chuẩn bị. Thế thì ở đây có một cái quy luật, nó có thể không giống với những cái gì, những cái template, những cái checklist mà các bạn nếu ai đó đã từng đăng bài báo quốc tế thì những cái format này nó hơi khác một chút. Tuy nhiên thì chúng ta khi tham gia cuộc thi thì chúng ta nên tuân thủ những cái quy định của ban tổ chức. Thì ở đây sẽ có một quy luật gọi là 4321. Mọi người vẫn theo dõi được nhỉ? Vẫn theo dõi được. Dạ vâng. Thế thì ở đây có những cái hôm trước thì có tham gia cái buổi trao giải thì chị Bình có tổng kết những cái vấn đề ví dụ phần trăm rồi là cái weighting, cái score đó cho những cái mục này. Thì ở đây có những cái mục kiếm điểm rất là dễ và chúng ta cần phải làm tốt những cái mục đấy. Ví dụ như là viết cái title. Có những bạn viết title mà confuse kinh khủng thì cái đó sẽ bị trừ điểm ngay lập tức, và sẽ có một cái gọi là cảm giác cho ban giám khảo
là ngay cả cái title mà bạn không làm tốt thì những cái phần sau chắc chắn sẽ rất là lùng cùng và gây một cái cảm giác rất là không tốt cho ban giám khảo cũng như là ban biên tập. Thế cho nên lát nữa mình sẽ share những cái format, cái title nào chúng ta nên dùng. Tiếp đến là cái research question thì dễ rồi. Tức là khi mà chúng ta đặt những cái câu hỏi nghiên cứu liên quan tới cái mà chúng ta đang làm thì cái này không quá khó. Tiếp đến là cái key paper hoặc là cái key reference đó. Thì ở đây mình có lưu ý một chút là cái người ta giám khảo sẽ prefer là original article thay vì là cái systematic review or meta-analysis article as the key references. Thì chúng ta nên chọn những cái bài mà liên quan tới cái đề tài của chúng ta từ những cái gọi là high impact factor journals. Mình có kinh nghiệm đối với những bạn sinh viên đó, thì khi các bạn sinh viên làm một cái đề tài nào đó thì thường cố gắng tìm những cái từ khóa, những cái bài báo mà liên quan đến những từ khóa mà các bạn đang làm, mà cố tìm cho nó gần giống. Thì khi mà tìm những gần giống như vậy thì nó lại gặp phải một cái là những cái bài impact factor rất là thấp, thậm chí là không có impact factor. Searching Google Scholar hay là PubMed hay là Scopus thì sẽ gặp vào những cái bài như vậy. Và chúng ta hình dung là đây chúng ta không phải tìm những cái bài tương tự như chúng ta đang làm, mà tìm những thứ hỗ trợ cho chúng ta đang làm. Thì có thể là cái phần tài liệu tham khảo đấy nó sẽ phản ánh một cái khía cạnh của cái đề tài chúng ta làm thôi, chứ không phải là phản ánh toàn bộ khía cạnh chúng ta làm. Thế thì chúng ta mới có thể tìm được những cái bài báo mà có impact factor cao, hỗ trợ cho cái nghiên cứu của chúng ta. Tiếp đến là cái phần motivation hay là cái puzzles, hay là mình có một cái tên khác là niche. Thì cái phần này cái weighting của nó rất là cao. Bởi vì khi mà một cái ban giám khảo hay là một reviewers người ta nhìn vào, một là cái title có dễ hiểu hay không, có định hướng cho cái người đọc là bạn này hoặc là cái nhóm nghiên cứu này sẽ làm về cái gì hay không. Cái tiếp theo đó là cái gì ạ? Cái motivation hay là cái niche hay là cái gap hay là một cái notch. Thì những cái phần này cái weighting nó rất là cao, 10% của cái phần 1 soi phần 1, đây là cái phần rất là cao. Và cái phần này nếu các bạn viết tốt được thì cũng sẽ định hướng một cái thiện cảm cho người chấm. Nói là thiện cảm nhưng mà người ta cũng dựa trên cơ sở khoa học. Tiếp đến là cái phần 3. Phần 3 đây là gồm có, các bạn sẽ thấy là không nhìn thấy đâu là cái research method hay là cái gì cả, nhưng mà trong cái phần pitching này thì họ có 3 cái trong cái core aspect của họ. Thì một là cái idea, hai là cái data, ba là cái tools. Thế thì đối với cả cái idea ở đây thì nó giống như cái phần mà các bạn link tất cả những cái known, cái known và cái unknown đó. Sau đó thì chúng ta đưa ra một cái core research idea, và tiếp đến là gì ạ? Develop cái hypothesis. Nói đơn giản như vậy để chúng ta hình dung, chúng ta định hướng được rằng là khi chúng ta viết cái phần này thì nó cần liên hệ với những cái phần known, unknown và cái hypothesis của chúng ta. Tiếp đến là cái phần data. Thì có mấy cái câu hỏi chính mà chúng ta cần phải làm được. Mặc dù trong cái pitching template đó, thì họ có đưa ra 7 ý chính ở đây. Và những cái phần này nó sẽ bao phủ cái phần gọi là research method, cộng thêm cái phần tool bên dưới. Thế thì ở đây gồm là cái nguồn số liệu nào, what data, where to get, tức là cái nơi mà chúng ta cái research setting ở đâu, và cái đối tượng nghiên cứu là gì. Có thể các bạn làm trên lĩnh vực về kinh tế thì đối tượng nghiên cứu là gì, và y như thế nào, rồi xã hội học như thế nào, vân vân, giáo dục nữa. Thì cái đối tượng nghiên cứu là ai phải làm rõ, và làm thế nào để có thể thu thập được cái nguồn số liệu đấy. Chúng ta dùng cái primary data hay là secondary data, hay là chúng ta dùng theo cái qualitative research hay là quantitative research. Chúng ta cần phải làm rõ làm sao chúng ta có thể thu thập được cái nguồn số liệu đấy, và dùng phương pháp nghiên cứu nào, đúng không ạ? Thế thì mục đích của cái phần số liệu này là để làm gì ạ? Để trả lời cho câu hỏi nghiên cứu của chúng ta, và để gì ạ? Lấp đầy những cái khoảng trống mà chúng ta vừa đưa ra bên trên. Nếu cái phần này, nếu cái phần số liệu của chúng ta mà không khớp với cái phần gọi là câu hỏi nghiên cứu bên trên đó, và cái phần motivation đó, là ngay lập tức là sẽ có cảm giác những cái phần sau sẽ không còn
cảm tình tốt nữa, hay không được đánh giá cao nữa. Bởi vì khi người ta đọc đến cái phần này, người ta thấy là cái số liệu bạn thu thập nó không có để trả lời câu hỏi nghiên cứu của chúng tôi, của các chính bạn bên trên, hay là cũng không thể lấp đầy được cái niche, cái research gap, thì những cái phần sau sẽ không còn giá trị nữa. Khi mà như vậy thì người ta cũng không quan tâm đến cái việc là chất lượng số liệu của bạn như nào. Bởi vì cái số liệu bạn muốn lấy nó không phục vụ cho mục đích nghiên cứu thì cái chất lượng cũng không để quan tâm nữa. Đó là lý do tại sao mà khi mình chấm bài có những cái bài mình chấm rất nhanh. Bởi vì khi các bạn mô tả cái phần số liệu của bạn mà nó không khớp với cái motivation, cũng không khớp với research question, thì mình cũng không quan tâm việc là cái chất lượng số liệu của bạn như nào nữa. Và ngay lập tức dù có chất lượng tốt nhưng mà nó không đáp ứng cho cái research question đó, thì cũng không có giá trị. Đó. Tiếp đến cái phần công cụ đây thì gồm có những cái gì ạ? Framework, những cái models, những instruments, software. Và có một cái phần nữa đó là về ai là người thu thập số liệu, thì cái phần này nó cũng nằm trong cái phần gọi là gì ạ? Đi phần bên trên đó, phần data đó. Hoặc là gì ạ? Ngay cả trong vấn đề là ai vận hành cái công cụ này nữa, thì chúng ta cũng cần phải nêu rõ là tùy từng cái lĩnh vực nghiên cứu của bạn và tùy từng những cái đề tài nha. Và đến cái phần gọi là cái key question đây gọi là what news, và gì ạ? So what. Thế cái phần này nhiều khi chúng ta sẽ bị confused với cái idea. Với cái idea nó sẽ là cái new, đúng không? Đến cái phần này là what new. Thế thì cái phần này chúng ta present như thế nào? Đó, thì người chấm sẽ mong chờ rằng là bạn có thể trình bày được một cái gọi là predicted results hay anticipated results, hoặc là cái expected result cho cái phần này, nó có cái gì mới trong cái phần này. Và đến cái phần gọi là so what. So what ở đây nó là một cái giống như là what it next. Nó giống như một cái gì, cái bước tiếp theo của bạn là bạn sẽ làm cái gì. Tại vì nó sẽ nhầm với cả cái việc là contribution. Nếu mà viết những cái phần này what new, so what, rồi là contribution, nó sẽ gần giống nhau nếu các bạn không phân biệt rõ ra. Cái contribution ở đây chính là gì ạ? Chính cái result đó, cái research đấy nó sẽ ảnh hưởng như thế nào, nó sẽ có contribute như thế nào cho cái research, future research and practice and even public. Tức là gì ạ? Những cái thành quả nghiên cứu đấy sẽ được dùng làm những cái gì, có thể cho cái contribute cho lĩnh vực nghiên cứu, cho thực hành, hay là cho ứng dụng được ngay. Đó là cái contribution, đúng không? Hay ngoài ra thì có một cái phần nữa là weight có 3% thôi, nhưng mà cái phần này chúng ta thường bỏ qua, và nếu chúng ta bỏ qua thì chúng ta đã lãng phí 3%. Thế trong cái phần này chúng ta nêu rõ được một vài cái ý, ví dụ như là collaboration. Tại vì khi người ta nhìn vào cái phần này, người ta reflect cái phần trên, cho nên cái cách nhìn ở đây ví dụ như cái nghiên cứu của bạn là một phần của một nghiên cứu lớn, thì chắc chắn là khả thi, và chắc chắn là gì ạ? Tin cậy, và chắc chắn là gì ạ? Có tính khoa học rất cao. Thì khi đấy người ta đánh giá ngược lại, dù là bên trên người ta có thể là khắt khe với bạn, nhưng mà người ta đến đây đây là một cái dự án của tổ chức y tế thế giới chẳng hạn, hoặc đây là một cái tổ chức gì đó lớn, thì mà mình là một phần, mà mình partner ở Việt Nam chẳng hạn, thì người ta sẽ nhìn ngược lại, người ta phải đánh giá cẩn thận hơn, một cách friendly hơn. Mặc dù có thể ngôn ngữ chúng ta diễn đạt không tốt, nhưng đến đây người ta nhìn thấy là ông này là một phần của một cái nghiên cứu, thì lúc đấy lại được đánh giá ngược lại. Cho nên là dù nó nhỏ nhưng nó có thể cứu lại chúng ta. Đó. Ngoài ra chúng ta sẽ đánh giá được một vài cái phần khác, ví dụ như là các cái journal chúng ta đánh giá làm sao cái vấn đề là cái có đảm bảo vấn đề đạo đức nghiên cứu hay không, rồi là các cái nguy cơ như thế nào, rồi những cái nguồn kinh phí làm sao chúng ta có thể nói ở đây. Thế thì từ cái nhỏ 3% này nó có thể cứu chúng ta nếu mà ban giám khảo quá khắt khe phần trên, thì người ta sẽ có thể nhìn lại là cái vấn đề này thông qua vấn đề đạo đức nghiên cứu tốt, có hợp tác quốc tế, hoặc là có hợp tác với các cái đơn vị nghiên cứu có uy tín, hoặc là gì ạ, có nguồn kinh phí. Thế thì những cái đề tài mà có nguồn kinh phí thì chắc chắn là cái đề tài tốt rồi, bởi vì đã được duyệt. Còn nếu những cái đề tài không có kinh phí hoặc tự túc thì chúng ta cần phải xem xét lại. Thế thì trong đây cách viết cho cái phần này đó là gì ạ? Khi mà chúng ta viết cái phần này, chúng ta
không nên ghi là không có nguồn kinh phí nha. Nếu các bạn ghi là không có nguồn kinh phí thì chứng tỏ là cái đây là bạn tự làm và cái này là không có ai kiểm duyệt được. Nên cách tốt nhất để chúng ta ghi đó là gì ạ? Self-funded by một cái institution nào đó, tức là gì? Một cái kinh phí tự túc, chứ không phải là ghi là no funding. Ok. Thế thì trong tất cả cái phần này á, cái phần gọi là template, cái application form này nó weight 70%. Và cái phần quan trọng tiếp theo đó là cái phần gọi là presentation, cái phần mà chúng ta perform trong cái lúc mà người ta làm cái pitching đó, thì nó 30%. Thế thì 30% thì không thể bỏ qua và cực kỳ quan trọng, bởi nếu các bạn muốn đạt giải chắc chắn bạn phải làm cái phần này. Đó. Ok. Thế thì bây giờ nói để mình lấy nhanh được cái thiện cảm đối với cả ban giám khảo thì mình đánh ngay vào cái vấn đề là gì ạ? Cái tiêu đề, cái title của cái research của chúng ta. Thế thì có 3 dạng chính của cái tiêu đề thôi. Một là gì ạ? Nurture titles. Thì cái này chỉ là describe cái subject but not reveals the main conclusion. Tức là khi đọc lên chúng ta không biết được là negative hay positive, có định hướng tốt hay không tốt, hay là cái kết quả có hiệu quả hay không hiệu quả, hay là cái mối quan hệ đấy có ý nghĩa hay không có ý nghĩa, chúng ta không biết. Đó là cái diện nurture title. Và gần đây thì chúng ta thấy là rất ít những cái bài báo đăng có cái impact factor cao mà lại có cái kiểu nurture title này. Tiếp đến là gì ạ? Informative or declarative titles. Tức là cái phần này cho chúng ta định hướng được cái outcome của cái study, tức là cái kết quả của nghiên cứu của chúng ta. Đó. Và cái title mà rất được ưa thích gần đây đó là gì ạ? Descriptive hay là compound titles. Tức là cái title này gồm có 2 phần. Một là về cái subject và 2 là cái design của cái study đó. Ví dụ như là trong lĩnh vực của chúng tôi thì là drug A for treatment of the hypercholesterolemia, a placebo controlled randomized trials. Tức là cái này nó có một cái phần nữa là đánh giá được cái hiệu quả của thuốc A, và đây là làm một cái nghiên cứu gì ạ? Can thiệp. Đó. Thế thì có 2 cái phần đấy để chúng ta định hướng được là nếu mà chúng ta chỉ có một cái phần đầu thôi, chúng ta bên sau là gì ạ? Cross-sectional study chẳng hạn, thì cái value rất là thấp luôn. Nhưng mà nếu chúng ta ép thêm một cái RCT, cái randomized controlled trials vào thì ngay lập tức cái nghiên cứu của chúng ta là gì ạ? Có cái giá trị rất là cao. Đó. Thế thì nếu mà để cho mình prefer ấy, thì mình sẽ prefer cái option thứ 3, tức là cái descriptive compound titles. Thì nó sẽ nằm trong cái làm rõ luôn cả cái vấn đề là gì ạ? Cái tiêu đề là gì và cái thiết kế nghiên cứu là gì luôn. Ok, tiếp đến cái phần gọi là cái phần weight 10% trong cái template đó, mà mình nói đó, cái phần motivation and puzzles đó, giống như cái việc là chúng ta đi tạo một cái niche, một cái gap. Đúng không? Thì chúng ta phải nêu được cái vấn đề gì ạ? Cái gì là known, cái gì là unknown, và bắt đầu mới state cái niche đó ra. Thế cái known đấy chúng ta phải nêu trước được, đó là gì ạ? Brief summarize the background information about general topic. Chúng ta nêu một cái khái quát trước, sau đó gì ạ? Trong cái phần known này chúng ta không có exaggerate cái known đấy, chúng ta chỉ nói mang tính chất là gì? Phản ánh đúng sự thật thôi. Và không nên quá dài. Phần lớn sinh viên khi mà làm literature review mà viết cái phần introduction là viết rất là dài, cứ thấy cái nào là gộp hết cả vào mà không có synthesize, tức là không có cái lượng gọi là tổng kết, hoặc là hoặc là synchronize, tức là tiêu hóa các cái thông tin chúng ta thu thập được và viết thành một cái mới. Thì cái phần này chúng ta cần phải improve khi mà chúng ta viết. Ok, sau đấy thì chúng ta sẽ viết đến cái phần gọi là unknown, tức là những thứ mà chúng ta không biết được, hoặc là gì ạ? Literature review không có. Thì để chúng ta tạo ra một cái gap, và chúng ta trong cái phần này thì chúng ta sẽ tập trung vào những cái gì ạ? The limitation of the previous study. Thế thì trong trường hợp còn một cái nữa đó gì ạ? Chúng ta provide the information to justify the aim of the study, để chúng ta có một cái rationale tốt. Nhưng mà trong cái phần này thì chúng ta không được gọi là gì ạ? Đưa một cái bias, một cái views mà tự chúng ta đặt ra là there's no study. Thực ra là mình rất sợ
khi đọc cái bài như vậy, hoặc là mình sẽ trong bản thân mình viết là mình tránh không nên nói từ là there are no study about this about that. Chúng ta nên nói là gì ạ? Nên có những cái hạn chế, đúng không? Remain to be explored, đúng không? Hoặc là chúng ta thấy là có một cái từ khác là gì ạ? The evidence on this is scarce, tức là vẫn thiếu những cái thông tin, thiếu những cái evidence, thiếu những cái mảnh ghép đó, chứ chúng ta không nên nói rằng là không có cái mảnh ghép đó, đúng không? Thế thì bởi vì là trên thế giới thì có rất nhiều những cái nghiên cứu, rất nhiều những cái ideas mà chúng ta không phải là người đầu tiên làm ra cái idea đó, chúng ta không phải là người đầu tiên nghĩ ra, đúng không? Thế thì có thể người ta không đăng bằng English, người ta có thể đăng in Chinese, in Vietnamese, hoặc là bất cứ một cái ngôn ngữ khác, thì chúng ta không search được và không có nghĩa là nó không tồn tại, đúng không? Thế trong cái phần này thì chúng ta không nên đưa cái bias vào đây bằng cái tư duy chủ quan của chúng ta. Đó. Ok, thế thì trong cái phần mà chúng ta tạo ra một cái motivation đó, một cái gaps đó, hay là một cái niche, thì trong cái phần này nó rơi vào một trong một cái paragraph của cái phần introduction thôi. Đó là về cái specific rationales. Nên cái phần này chúng ta phải emphasize. Và ví dụ đây là một cái đề tài được publish năm 2019 của mình. Thì đây là một cái mà mình có thể state ra, tức là hemodialysis patients with obesity have a survival advantage, which has been reported in empirical study and in meta-analysis. However, most of the previous study have looked at the BMI as the measure of the body size, which is not distinct between the lean body mass and fat mass. A direct measure of body fat mass has been used in limited number of study. Thì khi mà chúng ta emphasize cái này á, tức là chúng ta rất là humble, chúng ta không có nói là gì ạ, không có, chúng ta limit number of study thôi. In addition, the protective effect of body fat amongst the hemodialysis patient, this one remain to be explored. Chúng ta không say là no study, tại vì những cái đó nó rất là positive, rất là strong statement, then chúng ta cần phải tránh cái đó. Ok, đến cái phần tiếp theo là chúng ta phải nêu được cái niche, chúng ta nêu được cái đó ra để chúng tạo ra một cái motivation, tạo ra một cái puzzles. Right. So trong cái phần này thì là need to mention an opposing viewpoints or perspective, or highlight a gap or limit of the current literatures. Trong cái phần này thì nó sẽ có một số cái term mà chúng ta có thể dùng tới, ví dụ however, although, but, unfortunately, whereas. Có một số các cái từ khác mình có thể dùng, ví dụ hence, therefore, and consequently, or that. Tiếp đến nữa là gì ạ? Chúng ta sẽ có một cái ví dụ như là bây giờ trong tất cả những cái lĩnh vực nghiên cứu chúng ta thì có hàng ngàn, hàng triệu các bài nghiên cứu trong có thể cùng cái lĩnh vực đó. Để chúng ta có một cái mới thì chắc chắn rất là khó. Chúng ta chỉ có thể tạo ra một cái new perspective thôi. Thì cái new perspective đây là cái mà chúng ta dùng rất nhiều. Tức là gì ạ? Chúng ta không phải đi giải quyết cái gap, mà chúng ta mở ra một cái gì ạ? Perspective mới, chúng ta mở ra một cái chân trời mới, hoặc một cái lĩnh vực mới, hoặc là một cái khía cạnh mới. Thì tất cả những thứ này chúng ta có thể đưa vào cái phần nghiên cứu của chúng ta. Nghiên cứu về lĩnh vực kinh tế, y tế hay tất cả những lĩnh vực khác cũng vậy. Bởi vì là gì ạ? Cho đến thời gian này thì lượng báo rất nhiều, lĩnh vực nghiên cứu cũng rất nhiều, và để chúng ta thấy cái gap thì rất là ít, và chúng ta chỉ có thể tạo ra một cái gì ạ? Một cái khía cạnh mới thôi. Đó, thì khuyến khích các bạn, nếu mà trong trường hợp chúng ta làm literature review có thể rất nhiều, ít nhiều bài báo để đọc, trăm bài, mấy trăm bài, thì chúng ta xem là nó không có cái đấy, thì tức là chúng ta nên tạo ra một cái gì ạ? New perspective, và chúng ta sẽ viết theo cách đó. Thì nó vừa là an toàn, nhưng nó cũng vừa là cái gì ạ? Để tránh những cái vấn đề là chúng ta miss những cái bài đã đăng rồi, có thể những cái bài đăng tương tự những cái ý tưởng chúng ta đang nghĩ đó. Thế thì thì trong cái phần này thì chúng ta phải làm review rất là nhiều. Hôm trước có một cái nhóm của cô Lộc đó thì có làm đến 300 bài để đưa ra một cái ý tưởng nghiên cứu, nhưng mà thường chúng ta có thể đọc khoảng 100 bài, 100 bài chúng ta có thể đưa ra một cái ý tưởng nghiên cứu mới rồi.
Ok, thế thì ở đây trong một cái trường hợp, một cái ví dụ khác mà mình đăng cũng cùng năm đấy luôn, tức là gì ạ? Mình không có nói là cái ghép mà mình chỉ nói là gì ạ? Mình mở ra một cái mới thôi. Đó. Thì trong trường hợp mà cái bộ công cụ thang cái index này á, cái tiêu chuẩn này mà chưa được dùng trong cái bệnh nhân này, cho bệnh nhân lọc máu đó, thì chúng tôi sẽ làm để chúng tôi dùng tiếp cho tương lai, đúng không ạ? Sau đấy thì chúng ta state cái research purpose and hypothesis của chúng ta ra. Alright. Tiếp đến bây giờ mình quay lại một cái phần nữa, đó là làm sao để mà cái ban giám khảo họ sẽ vận hành như nào, họ sẽ chấm điểm cho chúng ta như thế nào, và cái cơ chế làm sao. Thì cái file này cũng là trong cái file mà chị Đức có share trên Facebook cho mọi người, hoặc là chúng ta có thể download ở trên trang web của Pitching Research. Thế thì đối với cái phần đầu tiên đó là phần written pitch. Thì cái phần này là cái phần gọi là vòng loại, tức là gì ạ? Chúng ta tham gia một cái là ngay lập tức người ta dùng cái phần written này để người ta đánh giá chất lượng nghiên cứu của chúng ta, và qua hay không là qua cái phần này. Cho nên cái phần đầu tiên để lọt qua vòng gửi xe hay là đi qua cửa vào công ty đó, hay là vào cơ quan đấy, chính là cái phần written này. Và nếu mà chúng ta viết không tốt thì không nói gì đến cái phần present miệng sắp tới nữa cả, đúng không? Thì tiếp đến cái phần là gì ạ? Đến cái phần gọi là final list đó, thì chúng ta mới bắt đầu chuẩn bị cho cái oral presentation. Và cái phần này chúng ta phải chuẩn bị rất công phu nếu muốn đạt giải. Đó. Còn nếu mà chúng ta chỉ để qua gửi xe thôi, xong rồi chúng ta chơi, không cần vào gặp chủ tịch hay là không cần vào ký hợp đồng, thì chúng ta không cần phải chuẩn bị phần này. Đó. Nhưng mà khi tham gia thì chúng ta bắt buộc là ai cũng muốn nhận giải, ai cũng muốn gặp chủ tịch để ký hợp đồng thôi. Đó. Thì đây cũng là trong cái file mà chị Đức có gửi, thì các bạn tham khảo kỹ nhé. Tất cả những cái thông tin này thì chúng ta cần phải tham khảo rất là kỹ để chúng ta tránh những sai sót đáng tiếc xảy ra. Đây là một cái file nữa mà mình muốn emphasize đó ra, và cơ chế là mình cần phải làm những cái gì để vượt qua tất cả các vòng. Thì vòng đầu tiên đó, cái vòng loại đó trên đây này, tức là bên ngoài cái vòng tròn này ấy, tức là để vào được cái danh sách gọi là CCC đây này, vào cái danh sách gọi là finalist này, thì chúng ta cần phải làm tốt cái phần gọi là gì? Written pitch. Đó. Thì người ta chỉ review mỗi cái phần written pitch của chúng ta thôi, và nếu phần này chúng ta viết không tốt thì chúng ta sẽ bị loại. Đó. Xong tiếp đến cái phần là gì? Khi mà chúng ta được vào cái finalist rồi, chúng ta sẽ tham gia cuộc là gì ạ? Bán kết. Cái phần này cái nhóm của cô Diệp đã sẽ được vào trực tiếp qua cái vòng quốc gia rồi, thì chúng ta sẽ vào cái phòng này. Thì trong cái phòng này thì chúng ta phải làm cả hai việc, một là gì? Cái phần gọi là written pitch, và cái thứ hai là cái oral pitch. Thế thì trong cái phần này chúng ta phải chuẩn bị rất kỹ. Thế với cương vị là người chấm điểm, với cương vị là người chấm điểm, thì trong cái phần này á, thì sẽ nhẹ đi cái phần written pitch. Đó, đánh giá rất cao hơn là gì ạ? Cái phần presentation. Đấy, thì và thêm nữa là gì ạ? Ví dụ như là tất cả các ngành khác nhau và rất nhiều bài, ví dụ chấm hết cho thành 100 điểm, thì làm thế nào để chọn ra người gọi là bài tốt nhất trong số những bài 100 điểm đấy, đúng không? Thì cái này người ta phải dựa vào rất nhiều thứ, ví dụ như là kinh nghiệm của người làm nghiên cứu, của ban giám khảo, đúng không? Các cái kinh nghiệm này thì người ta nhìn vào cái nghiên cứu này mặc dù đạt rất nhiều cái tiêu chuẩn khoa học, đạt 100 điểm luôn, thì so với một cái bài khác cũng 100 điểm thì bài nào sẽ được chọn. Thì cái này là dựa vào phần lớn những kinh nghiệm làm nghiên cứu của ban giám khảo, đúng không? Thế thì cái kinh nghiệm này gồm những cái gì? Có thể đánh giá được cái research method này có tốt hay không, cái scope của cái study này. Cái scope cái scope đây là liên quan nhiều tới vấn đề là gì? Cái quy mô của nghiên cứu này có mạnh hơn cái quy mô nghiên cứu kia hay không. Mặc dù đánh giá về mặt khoa học thì đều là tốt, đúng không? Đều 100 hết, nhưng mà nếu quy mô nó khác nhau thì cái bài quy mô tốt hơn sẽ được chọn. Đó. Thì mình sẽ có thể sẽ có những câu hỏi tiếp theo trong phần discussion để chúng ta có thể đưa ra là tại sao chúng tôi cũng được 100 mà chúng tôi không được chọn làm gọi là gì ạ? Được người chiến thắng.
nó sẽ liên quan tới rất nhiều thứ, cho nên là cái teamwork rất là quan trọng, cái network rất là quan trọng, cái gọi là cái collaboration đó. Chúng ta phải elaborate được cái việc đó để để người chấm người ta nhìn thấy rằng đây là một cái nghiên cứu không phải là đơn độc. Đúng không? Ok, tiếp đến cái phần này thì trong tất cả những cái cuộc competition nào, cuộc thi nào thì người ta đánh giá thôi, không phải chỉ mỗi cái pitching research này. About the clarity, meaningful, cái effort, cái connectivity, cái conversation. Thì tất cả những cái này đều được đánh giá trong các cuộc thi, thì hy vọng là chúng ta đều nắm rất là rõ cái phần này rồi, cái tiêu chuẩn đánh giá. Tuy nhiên để làm sao để chúng ta làm rõ được những cái phần đấy, làm tốt được những cái phần này thì bằng cách đó là gì ạ? Phải thực hành thôi. Thế và mình cũng suggest là nên tham khảo những cái nguồn tài liệu trên đây. Các bạn có thể phải dành cả một tuần để có thể xem hết được những cái tài liệu này. Mình tin là như vậy. Bởi vì có rất nhiều module ở đây, có đến 7 cái module, và mỗi cái module đấy là khoảng 5 đến 10, thậm chí hơn 10 các cái bài presentation cũng như là các cái tài liệu, cho nên phải đọc rất là nhiều thì chúng ta mới thông được, và chúng ta xem được những bài nào được chọn. Ví dụ như là xem trong cái phần advanced pitching đó, thì các bạn có thể xem những cái bài presentation đấy, tại sao những cái bài đấy được chọn, đúng không? Hoặc là những cái bài gọi là winner đấy, những cái bài của winner đấy, thì chúng ta phải xem hết những cái bài đó, khoảng 10 bài rồi, rất là nhiều đó, thì nên xem. Và nếu bạn muốn thắng thì bạn phải bắt buộc phải xem hết để chúng ta có thể chuẩn bị tốt nhất. Ok, đấy là cái phần gì ạ? Cái phần gọi là pitch, cái phần written đấy. Bây giờ đến cái phần tiếp theo là cái phần chúng ta lọt vào vòng gọi là lọt vào cái top rồi, cái gọi là finalist, để chúng ta có thể chiến đấu tiếp vào phần bán kết và phần chung kết. Thế thì vào cái phần này là chúng ta phải chuẩn bị cái bài báo cáo của chúng ta có thể dùng PowerPoint, chúng ta có thể dùng các cái platform khác để chúng ta có thể báo cáo cái thành quả, cái đề tài của chúng ta. Thế thì mình sẽ bắt đầu luôn bằng một cái là don't, tức là trong cái phần viết cái phần PPT của mình ấy, tức là don't script everything, tức là bạn đặt hết toàn bộ những cái thứ mà trong cái written pitch này, cứ đưa hết cả vào trong cái phần slide là không nên, và cũng không nên đặt quá nhiều những cái thông tin. Và thêm một cái nữa là không đưa những thông tin mà làm phân tán cái thông tin quan trọng nhất của chúng ta. Thì trong cái phần này thì mình nhớ là có thầy Vũ, đúng không ạ, đã có một cái buổi chia sẻ phần trước khi cái bài là trước khi mà cái VNPC có gọi là thành công đó. Thì các bạn có thể xem lại những cái bài mà thầy Vũ chia sẻ, và nhớ không nhầm thầy Vũ sẽ có một buổi nữa nói chuyện với các bạn. Và nên nhớ một điều là chính cái slide của các bạn có thể giúp cho các bạn thành công, và cũng chính nó có thể là giết chết tất cả những thành quả nghiên cứu của các bạn, đúng không? Cho nên là khi mình làm cái slide đó là phải hết sức gọi là bỏ công sức ra để chúng ta làm. Dù chia sẻ nhỏ hay to cũng nên có một cái format, cũng nên có một cái công thức, cũng nên có một cái gì đó rất là khoa học vào một cái sản phẩm của chúng ta. Ok, thế thì tiếp đây là có một số những cái mà mình có thể làm, đó là gì, là trong cái phần bài PPT của chúng ta ấy, thì có một số thứ, ví dụ như là use image and graphic better than word, right? Minimize text and numbers. Thì trong cái phần mà chữ với cả nền đó, chúng ta cần phải có một cái highly contrasted. Avoid distracting background, một cái background mà too bright, too dark, too bright, mà nó không chỉ mỗi là bright thuần túy mà nó lại bright với dark, nó cứ xen với nhau thì nó gây cái distraction rất là mạnh cho cái người ta theo dõi cái bài của bạn. Và có một cái phông mà rất là dễ nhìn, đó là sans serif. Và bây giờ chúng ta có thể dùng cái phông mà chúng tôi đang dùng, nó cũng rất là dễ nhìn. Trong cái phần này á, thì các bạn có thể xem hai cái link YouTube này để chúng ta thấy được rằng cái nào chúng ta không nên dùng, một cái phông nào chúng ta không nên dùng, và sẽ có một số cái kinh nghiệm mà các speaker đây họ chia sẻ rất là hay.
Ok, tiếp đến là gì ạ? Chúng ta không nên viết toàn bộ chữ Hoa. Mặc dù trong cái bài gọi là Advanced Pitching đó, trong cái list cái đây này là có những người dùng toàn chữ Hoa thôi, hoặc là trong cái vấn đề cái bài Việt Nam của mình đợt vừa rồi đấy cũng có người dùng toàn chữ Hoa hết. Và nếu mà dùng toàn chữ uppercase đó thì capital letter đấy, dùng toàn bộ cái đó rất là khó đọc, mắt chúng ta rất là khó theo dõi, cho nên là chúng ta chỉ có thể mix nên áp dụng mix giữa cái upper and lower case cho các cái câu của chúng ta, hoặc là cho title của chúng ta. Đó. Chúng ta cũng không hỏi đâu xa, chúng ta xem thấy tất cả những cái bài báo đăng quốc tế thì không ai viết toàn bộ tiếng chữ Hoa cả, mặc dù chúng ta muốn emphasize đây là cái title của chúng ta, nhưng không nhất thiết là phải viết toàn bộ chữ Hoa hết. Và nếu mà trong trường hợp chúng ta làm bài báo cáo thì cái color rất là rõ, và chúng ta có thể để highlight là Sanskrit here là một cái different color đi để chúng ta emphasize đó. Hoặc là gì ạ? Chúng ta dùng những cái figure thì làm cho nó đơn giản thôi, đơn giản và gì ạ? Và có thể dễ theo dõi, khoa học. Đó là một số thứ mà chúng ta cần phải làm khi chuẩn bị bài PowerPoint. Và nên nhớ là gì? Chúng ta cần, ví dụ như là chúng ta làm báo trong vòng 10 phút thì cái số slide của chúng ta thì khoảng tầm 5 đến 7 hoặc maximum là 10 thôi. Đúng không? Tại vì mỗi slide chúng ta sẽ nói trong vòng 1 đến 2 phút. Chứ nếu mà chúng ta chuẩn bị đến 30 slide thì mà chúng ta nói là trong 10 phút tôi có thể chạy hết 30 slide là impossible. Đó. Ok, tiếp đến là cái phần gì ạ? Oral presentation skill. Thế thì trong cái phần này không ai sinh ra để có thể báo cáo rất là tốt ngay từ đầu, đúng không? Chúng ta bắt buộc phải học thôi. Thế thì trong cái phần mà chuẩn bị cái phần này thì chúng ta phải có kế hoạch và chúng ta phải chuẩn bị rất là kỹ. Đó là chúng ta chuẩn bị cả cái phần gì ạ? Content, chuẩn bị cả cái phần mục đích chúng ta cần báo cáo là cái gì. Sau đấy là chúng ta chuẩn bị cho chúng ta, tức là gì ạ? Cái verbal và cái body language đó. Thì chúng ta phải feel and act confident, tức là bản thân chúng ta là phải rất là tự tin thì chúng ta mới có thể làm cho người khác tin mình được. Đó thì mình có thể xem là mình thích một cái diễn giả nào từ trước đến giờ, hoặc là mình thích một cái giáo viên nào đó, hoặc là một người nào đó, có thể tổng thống Mỹ chẳng hạn, hoặc là một cái người nào đó, bất kể một cái comedy chẳng hạn, thì cũng có thể chúng ta xem sao để chúng ta học cái phong thái người ta trình bày thế nào. Đương nhiên là những cái người đó phải có một cái thành công nhất định, chứ không phải là tôi thích người ta nhưng mà người ta chưa có thành công gì cả thì không nên, đúng không? Và cái resources đây thì chúng ta cần phải chuẩn bị các cái equipment, chúng ta phải có cái PC, chúng ta phải có internet, chúng ta phải có một cái environment quiet, chúng ta không thể báo cáo trên đường phố được, đúng không? Hoặc nếu mà trong trường hợp bài báo cáo chúng ta là rất là complicated, chúng ta cần có thể có những cái note để chúng ta để theo dõi trong lúc mà chúng ta quên, đúng không? Đến tiếp nữa là cái pace. Pace đây cũng rất là quan trọng. Có những lúc chúng ta phải pause, chúng ta fast, and chúng ta làm cho nó nhịp điệu, không phải lúc nào nói đều nhanh đều, hoặc là rất là chậm. Nên có những cái lúc nghỉ, hoặc là lúc rất là nhanh, có lúc lướt qua, có lúc nhấn mạnh trong cái bài báo cáo của chúng ta. Phần lớn là gì ạ? Khi mà chúng ta báo không quen á, tại vì cái pitching ở đây là có thể không rõ, là lát đấy chị Đức chị sẽ nói rõ hơn là cái này là online hay là chuẩn pre-record, tức là cái gọi là online presentation hay là cái pre-record này chúng ta send cho cái organizing committee. Cái này chúng ta cần confirm. Nếu trong trường hợp là gì ạ? Người ta sẽ tham gia như một cái buổi webinar như thế này và chúng ta present cái pitch của chúng ta thì chúng ta nên chuẩn bị rất là kỹ, đúng không? Và chúng ta tập gọi là practice make perfect. Tiếp đến là cái impact. Cái impact này có thể đặt sau cái interaction with audience. Ở đây mình có highlight có 3 cái từ with the blue color thì các bạn để ý được rằng là presenter rất quan trọng này, audience là ai này. Mặc dù chúng ta present online hoặc là chúng ta pre-record nhưng chúng ta phải hình dung ra được là chúng ta đang nói cho ai nghe, đúng không? Audience, presenter. Và một cái nữa là gì ạ? Transformation. Cái transformation nếu các bạn xào nấu tốt, những cái bạn thực hành tốt được ấy, thì chúng ta sẽ làm được những cái bước này, tức là gì ạ? Know, believe, feel and do.
cái này nó giữa cả presenter và audience đều cần phải có. Tức là gì? Nếu mà là presenter chúng ta cần phải biết được rằng là audience của chúng ta là ai, họ biết được những gì, đúng không? Và làm thế nào để họ tin, và niềm tin của chúng ta là như thế nào, và làm thế nào để họ cảm nhận, và cảm nhận của chúng ta như thế nào, và chúng ta làm gì để audience làm cái gì, thì chúng ta đều có thể làm. Nó là cái quá trình cả hai bên và cả ngược cả xuôi đều có hết, đúng không? Đây là cũng một cái ví dụ tại sao thầy của bạn đi báo cáo thì người ta tin ngay đây là cái nghiên cứu tốt, nhưng để bạn đi báo cáo thì chưa chắc, đúng không? Thế thì đó là một cái gì đó là niềm tin. Tôi tin chắc là thầy bạn đi báo cáo cái đề tài cũng là cái đề tài đấy, nhưng mà sẽ tốt hơn bạn báo cáo đó. Thế thì nó cũng là một cái gọi là presenter ở đây là ai nữa. Cái phong thái của bạn như thế nào, cách chuẩn bị làm sao để người ta cảm nhận được rằng đây là một cái gì đó rất là serious, rất là nghiêm túc, chứ không phải là một cái gì đấy đang bập bẹ. Rồi tiếp đến là có rất nhiều những cái line ở đây, thì các bạn sẽ chọn cái pattern nào cho cái presentation của mình. Đó. Chắc chắn là bạn không có chọn cái đường chéo thẳng như này, đúng không? Và nếu một cái đường gọi là đường theo cái kiểu là chúng ta hay gọi đó là cái rope ấy, cái curve ấy, đúng không? Thì nếu mà được cái đường này thì rất là tuyệt vời, đúng không? Tăng lên rất là cao, ngay vào bắt đầu 30 giây đầu một cái đã gây được cảm tình cho người nghe rồi, và duy trì phong độ đến khi kết thúc bài báo cáo của mình. Thì cái này là gì, rất là ít người đạt được, rất ít người đạt được. Còn có những người thì sao, lên rất cao, sau đó thì nửa phía sau là gì, thụt xuống, không lên được nữa. Đó là thất bại của một cái bài báo cáo. Đó thì cái mà chúng ta hay làm ấy, đó là cái này, cái sơ đồ hình sin, tức là chúng ta lên đến một cái mức độ nhất định rồi, chúng ta duy trì nữa, có thể xuống một chút nhưng mà lại sao lên. Đấy người ta gọi là attention span, tức là cái quãng mà chú ý của audience đó, của người nghe đó. Thì người ta khi mà thấy xuống một cái là bắt đầu mình phải có một cái chiêu làm cho lên ngay, bởi vì là người nghe không nhất thiết là họ không cần phải theo dõi, họ không có nhiệm vụ theo dõi cái bài báo cáo của bạn, kể cả ban giám khảo cũng phải cố lắm, nhưng mà không nhất thiết là họ phải theo dõi cái bài báo cáo của bạn, đúng không? Thế thì nhiệm vụ bạn là phải làm sao ạ? Entertain them, make them feel good, thì mới có thể người ta mới cảm nhận được là cái nội dung của bạn là gì. Nếu cái bài báo cáo của bạn đã chán rồi thì người ta không quan tâm đến nội dung của bạn là gì nữa. Kể cả ban giám khảo cũng thế thôi, họ cố lắm họ sẽ tốt hơn những gọi là những cái general audience, đấy là nhiệm vụ của họ, nhưng mà nhiệm vụ của họ thì họ cũng không được trả phí, họ đang làm volunteer, đúng không? Đó thì mình cần giữ một cái sơ đồ hình sin ở mức cao, đã lên đến mức cao rồi, giữ một cái mức độ gọi là ổn định như vậy để chúng ta có thể kết thúc cái bài báo cáo một cách tuyệt vời nhất. Thế nên giữa cái vấn đề là time và engagement của audience, cũng như là của reviewers. Thì ở đây mình có một cái là gì, cái ai đây á, nó không phải là information, nó là cái insight. Thế thì ở đây rất nhiều các bạn trẻ muốn tham gia cái pitching competition này á, thì có thể là tại sao ở đây chúng ta không có một cái là gì, không phải vấn đề chúng ta đọc bao nhiêu bài, mà cái quan trọng đó là chúng ta đã làm cái nghiên cứu trong lĩnh vực đấy bao lâu, thì chúng ta mới có thể truyền cái information đấy thành cái insight được, đúng không? Thế thì các bạn có thể thấy ví dụ một sinh viên đại học chẳng hạn, trình bày cũng rất là professional, nghe có vẻ như là hiểu hết cả mọi thứ, nhưng mà đấy là cái gì ạ? Đấy là cái information of insight thôi, chứ nó không phải insight của cái information. Thế thì khi mà thầy đi báo cáo chẳng hạn, thầy làm nghiên cứu rất là lâu rồi, thầy đã insight cái đó, và thầy nói làm sao đấy người nghe có thể hình dung, có thể digest, có thể chuyển hóa ngay toàn bộ kiến thức đấy, hiểu ngay, và có thể có một cái action nhất định nào đấy. Thế thì cái phần này chúng ta cần phải trau dồi. Ngoài cái vấn đề là chúng ta bây giờ vẫn còn trẻ, chúng ta phải đọc rất nhiều để chúng ta có improve cái insight của chúng ta lên, thì chúng ta cần phải có một cái gọi là thời gian để chúng ta expose nữa, thời gian chúng ta expose. Tuy nhiên là chúng ta gọi là đi tắt đón đầu, tức là chúng ta là người trẻ và chúng ta phải quyết liệt, chúng ta làm, thì chúng ta có thể present được information of insight để đạt được cái điều đó rất là tốt rồi. Phần lớn chúng ta là gì ạ? Đưa cái gọi là information, chúng ta đưa thông tin thôi, nhưng chúng ta chưa thực sự hiểu sâu về cái thông tin đó.
Đó thì đây là một số những cái kỹ năng mà chúng ta cần phải làm tốt để chúng ta đạt được 30% cái số điểm trong cái pitching competition này. Thì đó là toàn bộ những cái chia sẻ của mình, và bây giờ chúng ta có thể bắt đầu thảo luận. Có bạn nào muốn live present luôn không? Thực ra bây giờ nhóm mình cũng nhỏ, có trừ ban tổ chức ra thì chắc khoảng còn chừng hơn 20 bạn à. Và Đức nhìn qua danh sách thì thấy là gần như hầu hết là các thí sinh dự thi cuộc thi Việt Nam vừa rồi. Thành ra các bạn cứ mạnh dạn đi, đặt câu hỏi, mà không chỉ đặt câu hỏi đâu, gọi là action luôn. Tại vì hôm bữa trước Tuyển có nói với Đức là nếu như mà bạn nào mà trình bày á, thì Tuyển sẽ góp ý tại chỗ luôn. Thì bây giờ là cái cơ hội cho các bạn á. Các bạn đã có cái góp ý của giám khảo hôm bữa trước rồi. Bây giờ hoặc là bây giờ các bạn chỉ cần present lại như hôm bữa trước thôi. Các bạn tưởng tượng giống như là các bạn vô thang máy, các bạn đụng phải ông supervisor, potential supervisor của mình, hoặc là ông trưởng khoa hay là ông gì đó, và cái thang máy đó nó chỉ đi trong vòng vài phút thôi. 1 phút. 1 phút thôi, bây giờ cho 1 phút thôi. Bây giờ nói bây giờ không cần nói dài dòng, nói cái phần chính là phần significance với lại so what ha. Nói những cái gì đó mà làm sao để cho là 1 phút đó gây ấn tượng là được rồi. Thử đi các bạn. Thử đi. Cái này trong cái presentation skill á, nó có một cái phần gọi là elevator speech. Thì tên của nó không phải là cái mà nó chính là cái elevator speech luôn. Đó, thì trong vòng 30 giây thì chúng ta phải nói được toàn bộ những cái ý tưởng nghiên cứu của chúng ta, và làm cho một cái người đó sẵn sàng gọi là nhận mình làm, hoặc là sẵn sàng gọi là ok, we will meet and discuss further, thì đó chúng ta sẽ thành công. Đó. Và có một cái nữa đó là khi trong cái elevator đó là chúng ta phải chuẩn bị ngay một cái name card. Đó, thì thường là sinh viên sẽ lấy được cái số cái name card của thầy hoặc là của một cái ông chủ tịch nào đó là thành công, đúng không? Mặc dù chúng ta có thể chưa có name card ở đó, hoặc chúng ta không chuẩn bị được, miễn sao chúng ta lấy được cái contact của supervisor hoặc là của một ông boss nào đó, đúng không? Hoặc là ghi nhanh là số điện thoại là gì, email là gì, để chúng ta có thể email thông tin. Vũ sẵn sàng mà em, thử đi em. Vũ ơi. Phải cô có cần webcam không cô? Có, nếu có thì tại mới engaging, chứ tưởng tượng hai người đang gặp nhau thang máy mà. Right. You want to use English or English, please. All right. Yeah, right. Make it real. Just give me a sec. Okay, one of my main weaknesses to shorten my speech. So I'm not sure, like with 1 minute or like 30 seconds, what can I do? But I'll try. All right. 1 to 3 minutes would be good. All right. Okay. I'm just gonna open the videos. Yeah, I think I need a new background. Just give me a sec. Just push your background. Do you need to send a new background to the chat? Yeah, I did receive it. Okay. Let me just choose it. All right. Okay. All right. Can you see me? Yeah. Okay. So I'm just gonna imagine and do it as quick as I can. All right. All right. So, hi, Dr. Tuyển. Let me introduce to you about my idea. Okay, that I'm planning to use not only as my global pitching research competition, but also my research proposal. It is about blockchain. So you might have heard of blockchain, right? Yeah. And there are a lot of papers around like what it can do in every field. But what I'm gonna do is a little bit different. I'm gonna build a blockchain adoption framework. So there are already many existing technology adoption frameworks, but why should I do for blockchain? The main reason is blockchain is not
a general purpose technology. Is an institutional technology. So that makes it very different from other technologies because there are very few institutional technology currently present. You can say firm is an institutional technology, governments, you have markets, all right? But you cannot say like iPhone or cloud computing is an institutional technology. So what the institutional technologies do is that they completely change the economic structures that if like ecosystem adopting them. So therefore, I want to make an adoption framework, a completely new framework to evaluate that. So I try to do it within 1 minute. So yeah. Yeah. Thank you very much. So what is the application of that blockchain's institutional framework? What's the implication? Implication or application? Implication. All right. So what I'm gonna do with this framework, like usually, right? Other existing technology adoption frameworks usually only focus on like an individual or organizational level. However, like we are talking about institutional technology here, so I believe that we should talk on the ecosystem, or at least the inter-organizational level of analysis. So that's what sets my framework apart from existing ones. And another one is that because like other frameworks usually use factors such as governments or banks or government policies or like as input factors. But for me, like other institutional technologies such as governments and their policies will act both as input factors and output choices. So what makes blockchain special is that the technology is both a complement and a replacement or competition of existing institutional platforms. Other technologies did not have that, and existing technology adoption frameworks did not consider that because they are mainly for general purpose technologies. It's good that you explained about the blockchains at the beginning, and then you start to talk about the institutional information technologies, how to manage that in the institutional levels. But in my opinion, when you come to the elevators and you start to greeting, and after that you mention about like who you are, right? Immediately say, okay, I'm the PhD student, second year, third years, and I'm doing some study related to the blockchains. But it's not about blockchain. You can mention that the problem in the market, in the society, in the real life, what is the problem, right? And then you can come to use the blockchain technology or framework to deal with that. Don't start with the blockchain immediately, just like, oh, I'm doing about AI, but AI for what, right? So for many things, for cancer diagnosis, for death prediction, for many other. So we have to emphasize what we are deal with, right? Immediately say, oh, there's a problem with the institutional management, right? And many technology have been applied, and many information technology have been used in that, but it not really, effective. And there's still some gap and some mistake or errors, some problem happen there. So I will use a new blockchain technology to apply in that and to have to improve the outcome. And I expect that after using these blockchain technologies, then I can have to improve and reduce the cost, whatever, and improve the certification, and so on. So raise the issue, just like you don't give the solution first, right? You don't say, oh, I have iPhone. You say, oh, you don't give smartphone first. You say, oh, I cannot call my mom during the weekend, so that's why I buy the iPhone, right? For her and for me, right? So don't say I buy the iPhone for her and for me because. So it's not so interesting, right? So you can emphasize, make it like, oh, I'm dealing with some problem, really, the real problem in the society,
right? So Right. it makes us say, okay, so they would say, so someone was saying, oh, what else we can use, blockchain or something else, right? So Right. you explain it. I know that there's some other technologies that can also help to deal with the problem, but lately there's some evidence to show that blockchain technologies have to have some advance, you know, against other technologies. So that's why I decided to use this one. And you mentioned that I expect that after using this, we can reduce the cost, improve the satisfaction, improve the productivities, and also we can, you know, you can explain more if they start to interact, right? Right. Then would be more interesting and, you know, create the impact, you know, make people feel, make people and believe that, yeah. All right. Okay. Very good. I also look at your presentation, and also last time, congratulations for the achievement. Yeah. Yeah. If like we still have time later on, I'm gonna want to try and do it again, because Yeah. I completely kind of try to take a different approach for the international round. So that's why I'm not using the old ones. So I'm experimenting. So yeah, if I have time, then I would like to speak again. But I'll let other people come forward first. All right. Thank you very much, Dr. Tuyển. Wonderful. Các bạn ơi, bạn nào có sẵn sàng để thảo luận á thì mạnh dạn đi các bạn. Không dễ gì mà bắt cóc Tuyển ngồi với chúng ta thôi. Thì mấy giờ rồi Tuyển? 10:30 ạ. Chắc vẫn sớm hơn chị ở bên Úc. Chị 1:30 sáng. Nhưng mà Tuyển rất là bận và Đức phải gọi là Tuyển rất là nhiệt tình để bắt cóc Tuyển hôm nay, chứ còn ngày 19 là Tuyển còn phải đi travel, đúng không? Và hôm bữa 12 thì Tuyển cũng hôm bữa 10 chứ Tuyển cũng rất là bận, cũng không thể tham dự. Thì mà hôm nay nhóm mình là nhỏ nữa. Để xem coi. Hương nè, giờ không ai chịu giơ tay thì giờ Đức nhìn mặt đặt tên đi. Bạn Hương Đậu. Nên là ép đấy, ép thành đàn đấy. Ép bạn nói thành là tài. bây giờ là phải có chỉ tiêu mà. Bạn Hương cũng nằm trong top 10 mà. Bây giờ em đang cho nhóm nghiên cứu của em sẽ compete với nhóm của chị. Yeah. Tức là nhóm medicine là cái nhóm mà rất dễ giật giải. Đúng. Dễ chứng minh cái significance. Yeah. Đó. Thì em đang sẽ cho cái nhóm nghiên cứu của em có khoảng sẽ cố gắng increase các bạn đi thôi, tức là 2-3 bạn sẽ tham gia cái pitching lần này. Pitching competition, số liệu có rồi, cái hướng nghiên cứu có rồi, đề tài có rồi, và một số bạn viết báo rất tốt. Đấy, thì sẽ khuyến khích các bạn để tham gia. Khuyến khích càng nhiều càng tốt Tuyển. Mình đang cần cái số lượng. Chỉ tiêu là 20 bài. 20 hả? Yeah. Và chỉ tiêu là sẽ có ít nhất là thêm một nhóm là vào vòng bán kết. Thì như hồi nãy cái hình mà Tuyển gửi ra thì bây giờ Đức biết là tại sao ông nói là CETA là gọi là cái gì? Top A rồi. Tại vì ông cho là 5 châu. C là mỗi chiếc châu á, Continental là 5 châu. Xong rồi ông cho một cái đại diện của 20 nước. Có nghĩa là trong cái pool còn lại á thì ông sẽ lấy ra một người tốt nhất nữa. Rồi xong ông sẽ lấy cái order category, tức là có những, tại vì đợt này có những cái bài báo, có những cái tờ báo họ sponsor, thì có những cái criteria với lại bên cái giải là AFN là một cái tổ chức hiệp hội nghề nghiệp kế toán kiểm toán, kế toán và tài chính với Australian, New Zealand accounting, thì họ cho một cái giải nữa, thì họ sẽ lấy những cái ông sẽ lấy những cái category đó, thành ra là có gọi là top 8 country based winner. Thì đó là lý do mà tại sao là có top 8. Cái đó là cái lĩnh vực nghiên cứu chứ em tưởng đó là
lĩnh vực nghiên cứu, mỗi lĩnh vực nghiên cứu sẽ có một cái candidate. Hình như là country đó. Country thì là 20 country. Thế em thấy là từ C1 đến C20 á. Không Đúng biết rồi. cơ cấu thế nào. Tại vì thực ra cũng chưa có gặp ổng nữa, cũng có gặp một lần hôm bữa trước hồi tháng 10 thì cũng rất là brief, còn mấy tháng nay thì tháng 12, tháng 1 là dân academic bên Úc với bên New Zealand là nghỉ phép rồi ăn lễ, thành ra là cũng chưa có dịp gặp. Thì thực ra cái hồi nãy mà cái file mà tuyển chia sẻ cái chấm điểm á, cái này nói rõ với các bạn luôn, cái đó là thang điểm của Việt Nam. Cái đó là Đức với Bình tự đề nghị đó, tức là dựa trên cái dựa trên coi như cũng dựa trên tổng hợp nhiều nguồn, dựa trên cái bài của Robert, rồi dựa trên để mình tự ra, chứ cái đó chưa phải là cái thang điểm của Global đâu. Nhưng mà chắc là thang điểm các của Global, các tiêu chí thì vẫn vậy đúng không? Chỉ cả cái rồi. weighting nó có thể khác đi thôi. Đúng rồi. Thì cái weighting hôm bữa đó là cái tiêu chí á, thì thực ra là cái checklist đó mình cũng dựa trên cái bài báo của Robert, thì chắc chắn là 10 cái tiêu chí đó là ổn. Với lại trong cái slide PowerPoint thì Robert có nói về cái gọi là 10 golden rules, 10 cái nguyên tắc vàng. Thì là hồi nãy các bạn xem lại cái PowerPoint ha, thì nó cũng là những cái điểm chung mà trong cái checklist của mình cover hết. Chỉ có điều là hôm bữa trước lúc mà tính thang điểm á, thì Đức với Bình cho hết tất cả các tiêu chí á, mà mỗi tiêu chí đều là 5 đến 10%, 7%. Nhưng mà cuối cùng là cho hai thằng nặng nhất, hai thằng nhiều nhất, đó là thằng significance với lại thằng so what, là cho cái tỷ trọng nó cao hơn. Và cái tỷ lệ là 70 cho writing và 30 cho oral presentation. Nhưng mà top 5 á thì Robert lấy á, là Robert lấy dựa trên pitching. Robert không lấy Robert không có thèm ngó tới cái oral presentation luôn. Robert nói là for me pitching is good enough. Mà mình cũng hiểu thôi, là tại vì ông là tác giả của pitching thì ông sẽ dựa vào đó đó. Rồi Nga ơi, mình còn 2 tuần nữa nha, mình còn một buổi là ngày 19 với là một buổi ngày 27 nữa, thì nhờ Nga sẽ truyền thông cho các bạn sinh viên và giáo viên ha. Rồi cái để mình nói cái gì. Có một bạn có ý kiến này là Tuyển là hỏi là nếu như mà không biết sau này Tuyển có thời gian á, thì Tuyển có thể cho một vài cái chia sẻ của vài cái bài, tức là giống như là có mấy cái video á, thì Tuyển cho ý kiến trên cái comment trên những cái bài đó, tức là những cái gọi là good, thôi bây giờ không cần khen nữa, bữa gala là khen rồi, hôm nay là bây giờ là mình được quyền chơi thoải mái, chơi để các bạn rút kinh nghiệm. Thì lúc nào mà rảnh rỗi á, Tuyển lên coi lại cái hoặc là nếu mà cần á, thì chị Đức sẽ gửi cho Tuyển những cái bài khác, hoặc là Tuyển coi lại trong những cái bài mà Tuyển chấm á, Tuyển thấy bài nào Tuyển cho thấm nhất chứ, xong Tuyển mổ xẻ nó ra. Thì khi mổ xẻ thì có thể mình để anonymous, Tuyển chỉ mổ xẻ cái giống như là một vài cái thần thôi. Đã xin các bạn consent rồi là các bạn sẽ để cho mình phân tích gọi là anonymously. Còn bạn nào mà xung phong mà muốn sẵn sàng coi như là cho feedback thì giống như là hôm bữa giống giải nhất vậy đó, là làm nguyên một bài luôn. Tại vì thực ra chỉ có cách đó là cách các bạn học nhiều nhất thôi. Khi mình có các cái đội thi ấy, thì có thể là cho các bạn junior là hỗ trợ, còn những cái bạn senior nên đứng ra làm pitch khi mà mình làm oral presentation đấy. Bởi vì nó sẽ có credentials, nó có cái credit cho những người senior.
Đó, thì lấy cái name, lấy cái tên nó đứng tên. Đó, lấy cái tên nó đứng tên. Bởi vì đây là cuộc thi toàn cầu, và nếu mà bạn chưa làm nghiên cứu bao giờ thì tôi không có một cái cơ sở nào, mặc dù là tôi không biết là đằng sau bạn là ai, nhưng mà bạn là người gọi là đứng đầu, đứng mũi chịu sào, thì cái mũi nó phải cứng đã thì mới đi xa được. Được vô tới cái vòng oral á là chắc là mình phải bắn pháo hoa tụi. Đi vào vô vòng đấy là chúng ta lại còn phải họp tiếp. Không, đi vào vòng đấy là grand finalist rồi đó, là top 6 rồi đó. Thành ra là hồi nãy Tuyển có hỏi chị Đức câu mà không biết thi oral thi kiểu nào đúng không? Đó thì em không rõ là có hai hình thức, một là pre-recorded xong mình gửi, hai là mình sẽ online giống như webinar này. Thì nó sẽ ok, đến Vũ báo cáo nhá, thì Vũ sẽ có khoảng 10 phút báo cáo, đúng không, và bắt đầu share screen and start to talk. Tiếp sau đến nữa là ví dụ như là nhóm của Ngọc Diệp chẳng hạn, hoặc là nhóm của ai đấy, thì giống như vậy chúng ta đang làm đó. Thì cái này chị phải confirm để các bạn chuẩn bị tinh thần. Tuy nhiên là cái vòng loại chưa qua được đâu, tháng 4 mới qua được vòng loại. Đúng rồi. Thành ra là thực ra thì ngay trên cái slide PowerPoint đó ông cũng nói là to be advised. Thực ra là mình cũng không biết nữa, tức là biết chắc một điều là không thể làm face to face, chứ còn hồi trước á, đây là năm đầu tiên mình làm global. Mấy năm trước á, thì làm ở Úc và làm ở cái trường của ông. Đầu tiên là những năm đầu tiên là làm ở trường University of Queensland, là trường cũ của Robert, rồi sau đó Robert chuyển qua là Bond University ở Gold Coast, thì làm face to face, có nghĩa là các bạn phải lên present thật. Nhưng mà chắc chắn là với tình hình Covid thì mình đã biết chắc chắn là sẽ làm online. Cái đêm gala đó là vào đêm 31 tháng 5. Thì Đức đoán nha, là ông sẽ cho theo cái hình thức là cho live, tức là cho lên để present đó. Tại vì có một cái International Judging Panel, có một cái hội đồng quốc tế. Thì những ai trong hội đồng quốc tế đó thì Đức chưa biết. Có chắc chắn là hiện nay nó có giống như một cái ban gọi là ban điều hành trong cái IGPRC á, là gồm những Robert vào những cái người cộng sự của ông, thì chắc chắn là sẽ có cái nhóm đó. Rồi ông có cho một vài cái đại diện của cái quốc gia hay không thì chưa biết. Có thể là ví dụ như 6 nước được á, thì ông sẽ chọn 6 cái country coordinator hay sao đó, mình cái thông tin đó thì Đức chưa có biết. Nhưng mà các bạn chuẩn bị tinh thần là present live. Chứ còn pre-recorded video thì quá dễ rồi. Đấy, thì khi mà làm live như vậy thì ngoài cái vấn đề máy chúng ta chuẩn bị tốt ra, còn internet phải rất là tốt, stable nữa. Drop một cái là thôi xong nữa. Cái máy tính của chúng ta mà chạy mà quá tải, hoặc là ồn cái phòng chúng ta ngồi mà ồn, cái chuẩn bị phòng, cái không gian như vừa nãy trong mình cái bài chia sẻ đấy, thì cái environment rất là quan trọng. Ví dụ như là em đang ngồi chia sẻ với người đây, là ví dụ sinh viên ngoài là bảo tao đang hội thảo, cho nên chúng mày trao đổi thì trao đổi nhỏ thôi, ví dụ vậy, phải dặn sức sinh viên đấy. Sinh viên nhiều khi nó cười òa lên cái tự nhiên nó sẽ vỡ ngay. Đó. Hoặc là phải đi vào một cái phòng rất là kín, giống kiểu phòng họp vậy đó. Hoặc là ở nhà thì các bạn sẽ cố gắng chui vào một cái góc nào đó mà không bị quấy rầy. Các bạn ơi, các bạn còn có câu hỏi gì không? Các bạn cứ giơ tay ha, hoặc là bật mic. Bây giờ thấy Vũ nãy giờ giơ tay nãy giờ rồi. Cho Vũ trước nhanh ha, hay là Vũ muốn cho Galaxy, bạn Galaxy A70 ơi. Vũ đợi nha. Vũ cho bạn Galaxy A70 nha. Rồi mời bạn. Bạn tên gì vậy để mình đổi tên cho bạn nè.
Em chào chị Diệp, em chào các thầy cô và Giang anh chị. hả? Dạ em Giang ạ. Em xin lỗi Em hôm nay tiếng em biết luôn. em đang phải vào bằng điện thoại một chút, đâm ra là em rất xin lỗi, em không biết thay Rồi đổi chị cái sửa cho chính Giang. xác của cái tên. Ừ. Dạ vâng. Ừ. Vâng, trước hết thì em cũng xin cảm ơn cái phần chia sẻ và hướng dẫn của thầy Tuyển ngày hôm nay. Thực sự là hôm nay em cũng xin giới thiệu lại một chút, em là sinh viên PhD năm nhất của Đại học Kitakyushu ở Nhật Bản. Thì qua cái phần nghe được nghe cái phần giảng của thầy Tuyển ấy, thì thực sự là với bản thân em thì em đã thấy là em gọi là thông minh hơn được thêm rất là nhiều so với hôm qua rồi, chứ chưa cần phải tham gia đến vào vòng sau của cuộc thi. Thì em nghĩ là chỉ cần gọi là được nghe những cái chia sẻ, những cái hướng dẫn của các thầy cô và các anh chị, những người đã gọi là có những cái kinh nghiệm và những cái phải nói một chữ gọi là những cái bí kíp để trong các cái phần gọi là thuyết trình hay hùng biện ấy, thì cũng đã rất là tốt cho các bạn sinh viên rồi. Nên em thực sự em thấy cái cuộc thi này nó quá là ý nghĩa đối cho tất cả các cấp sinh viên, những người đang tham gia nghiên cứu. Thì qua một cái những cái hướng dẫn này thì em nghĩ là nó đã giúp cho cái việc gọi là cái hình dung về các cái hoạt động nghiên cứu cũng như viết báo ấy, nó đã tốt hơn rất nhiều. Thì em cũng có một số cái câu hỏi. Thứ nhất là em thì cách đây 2-3 hôm thì cũng có tham dự cái buổi webinar trước hôm chia sẻ của các top 5 vòng thi Việt Nam ấy. Thì cũng thực sự thì sau đó thì cũng đã cảm thấy là cũng trước đó thì em chưa đăng ký tham gia chương trình, và nhưng mà sau khi được nghe thì em cũng đã mong muốn là sẽ đăng ký vào vòng thi Global. Thì bởi vì cũng là một thí sinh đến muộn gọi là cũng chưa hiểu hết gọi là thể thức, và cũng chưa gọi là biết được nhiều cái thông tin và những cái hướng dẫn như các anh chị và các bạn đã thi từ vòng thi Việt Nam ấy. Thì năm nay em cũng muốn hỏi, thứ nhất là về vấn đề mentor. Thì ví dụ như em là một người mới tham gia thì em cũng mong muốn là có thể có mentor để có thể giúp mình là gọi là tự tin hơn trong cái phần thi, trong cái vòng thi Global. Thì em cũng không biết là cái này sẽ như thế nào, thì em cũng mong thầy Tuyển và chị Đức cùng các anh chị cũng có thể có ý kiến. Thứ hai là em cũng hỏi một chút là với một thí sinh hay là một nhóm nghiên cứu thì cái việc được tham gia nhiều bài dự thi là có khả thi hay không ạ? Đấy ạ, tức là ví dụ như là nhiều bài dự thi thì ví dụ theo nhóm ấy thì đăng ký tên như thế nào, hay là nói chung là nó có phân biệt gì không, hay là không giới hạn gì hết về vấn đề là số người tham gia và số người và số bài đăng ký thi. Dạ vâng, em có 2 câu hỏi như vậy ạ. Em xin cảm ơn. Tuyển ơi, em trả lời trước đi. Vâng, cái đầu tiên là về cái gọi là supervisor đấy, cho cái nhóm thi. Theo mình thấy từ những cái tài liệu mà trên cái website ấy, thì không có nói là cần phải đánh giá cái supervisors, bởi vì supervisor sẽ là một thành viên trong nhóm nghiên cứu, và cả cái gọi là pitches, right? Và supervisor đều phải đăng ký thành viên thì mới được gọi là nộp bài. Thì ở đây thì chắc chắn là khi mà supervisor mà đăng ký thành viên thì người ta cũng đã biết chắc là ông này là ai rồi. Khi mà người ta đánh giá thì đánh giá luôn cả cái người tham dự cuộc thi và supervisor, tại vì có 2 cái primary và secondary pitches, right? Đấy thì các bạn lên trên trang web ấy, theo cái điều lệ của cái cuộc thi đó thì bắt buộc 2 người này phải là thành viên. Thế thì câu hỏi của Diệp là có đánh giá cái reputation của mentor không ấy, thì có thể gián tiếp trên cái thang điểm không có đâu, nhưng mà gián tiếp chắc chắn là biết nhóm này là nhóm nghiên cứu của ai. Nhóm này nhóm nghiên cứu của cô Diệp, hay là nhóm nghiên cứu của cô Đức, hay là nhóm nghiên cứu của thầy Tuyển, đúng không? Thì người ta cũng biết rằng là lĩnh vực này ông ấy làm nhiều rồi chẳng hạn, đúng không? Thì cái độ là tin tưởng, cái chất lượng của cái đề tài đấy sẽ được nhìn nhận một cách kỹ càng hơn. Có thể là cảm tính sẽ bớt đi, nhiều lúc là mình đọc xong thấy không đọc xong không hiểu vì nó viết
tệ quá, đúng không? Thế là đánh giá thấp đi, nhưng mà nó là nhóm nghiên cứu của Đức chẳng hạn, hoặc của Diệp chẳng hạn, tôi phải xem lại cẩn thận, đúng không? Vì nhóm này đã làm nghiên cứu rất là nhiều năm rồi chẳng hạn. Đấy thì đấy là cái câu hỏi mà để Giang tham khảo, tức là cũng nên làm việc với cả một số cái mentor mà cũng đã có ảnh hưởng quốc tế rồi, để mình có thể có một cái không phải là vấn đề lấy danh tiếng của thầy, mà ý là lấy kinh nghiệm của thầy để làm cho cái đề tài của mình nó tốt hơn. Đó. Thế còn cái ý thứ hai mà bạn muốn trao đổi là về cái số lượng bài tham gia, thì theo mình được thấy, mình cũng gọi là committee, organized committee của mấy international conference rồi, thì mình thấy là họ cũng không có giới hạn, nhưng mà sức của mình đến đâu thôi. Còn nếu cái nhóm đấy có 5 người chẳng hạn, bạn tham gia 5 bài được, nhưng mà mỗi người đứng tên một lần, mỗi người đứng tên một bài, chứ không phải là một ông đấy đứng tên cả 5 bài, hiểu không? Thì chúng ta không làm được. Ví dụ như là Vũ chẳng hạn, Hoài Vũ là tham gia 2 bài nữa Việt Nam thôi. Còn quốc tế thì nên có gì ạ? Nên có một thằng bạn mình nữa, đúng không? Nên có thằng bạn trong cái nhóm đấy chẳng hạn, thì mình làm cả 2 bài luôn. Đó, thì mỗi người đứng tên một bài, nó làm cho nó cảm thấy là ông này không chơi sơ bồ, ông này ông ấy cũng rất là nghiêm túc và tập trung cho một cái, thì thằng bạn mình nó tập trung cho cái nữa, thế là được. Đấy là cái cách mà mình giải quyết vấn đề là như vậy. Còn đương nhiên là khi mà bạn tham gia thì mình nghĩ là 1-2 bài chắc vẫn chấp nhận được, nhưng mà người ta sẽ đánh giá thấp đi cái độ tập trung của mình, đúng không? Thế thì nên có một cái team. Tại vì sao? Một cái team đấy thì người ta cũng sẽ đánh giá cái reputation của cái team đấy. Theo mình chắc chắn là như vậy. Theo những gì kinh nghiệm mình đã trải qua, ngay cả khi mình là editor, thì mình cũng phải dựa vào xem là cái ông tác giả đấy là ai, đúng không? Nhiều lúc mình quyết định đăng một cái bài báo, mình cũng phải xem tác giả đấy có cái credit gì hay chưa chứ. Nếu mà bây giờ đăng một cái tác giả mới là phải xem rất kỹ, tức là chặt chém rất kỹ luôn, chém thành giò luôn đó, đấy, để cho nó ra một cái gì đấy rất là nghiêm túc. Cho nên là sinh viên đầu tiên của chúng ta lại đăng bài đầu tiên bao giờ cũng rất khó. Nhưng khi đã đăng được 1-2 bài rồi là những bài sau rất là dễ, là bởi vì đã có kinh nghiệm. Đó. Người ta đánh giá đây không phải là cái reputation để không đâu, không phải để cái reputation để chơi đâu, mà reputation đây là reputation nghiêm túc đó. Đó thì Giang có thể chưa muộn đâu, bởi vì cái global pitching competition mới bắt đầu thôi, cho nên là bạn tham gia bây giờ là rất sớm. Dạ, em cảm ơn ạ. Thì em tức là ở câu hỏi thứ nhất thì em cũng muốn xin gọi là tư vấn của các thầy cô và các anh chị một chút, là ví dụ như em bây giờ muốn tham gia ấy, thì cũng chính bản thân em cũng chưa có mentor, và cũng mong muốn là tìm được một mentor có thể hỗ trợ lĩnh vực cho nghiên cứu của em là gì? em. Cái ý tưởng mà em muốn tham gia ấy, thì nó đan xen, tức là nó là nó khá là hẹp, nó là kết hợp giữa gọi là quản lý khẩn cấp và lĩnh vực giáo dục. Cụ thể ở đây là ý tưởng của em đó là xây dựng một cái mô hình để gọi là giảng dạy về kỹ năng, các cái kỹ năng an toàn cho trẻ em, cụ thể là cho học sinh. Và cụ thể hơn nữa, có thể em cũng chưa gọi là chốt hẳn, nhưng mà có thể là học sinh cấp 2 hoặc học sinh cấp 3. Các cái kỹ năng an toàn trong cuộc sống, ví dụ như là về kỹ năng ứng phó khi mà xảy ra tình huống cần cấp cứu, hoặc là những gọi là ứng phó thiên tai. Thì do đó là em cũng nghĩ là em cũng mong muốn có một mentor, bởi vì em thì chuyên về gọi là về lĩnh vực an toàn, nên ra em cũng đang cần thêm một mentor về giáo dục. Em nghĩ là cái giáo dục và đào tạo để bổ sung cho cái gọi là cái phần còn khuyết của bản thân em. Thì cái đấy thì như là trong nhóm mình, trong cái nhóm thi Việt Nam rất nhiều người làm về đề tài về giáo dục. Trong đấy hình như không nhớ không nhầm thì là Diệp cũng làm về cái đấy, đúng không? Và một vài thầy cô khác cũng làm về lĩnh vực giáo dục. Nhưng mà như bạn nói thì nó có thể liên quan đến cả y, bởi vì liên quan đến an toàn khẩn cấp, liên quan đến trẻ học đường, tức là vấn đề an toàn học đường, đúng không? Thì cũng là trẻ em, nhưng mà cái khía cạnh bạn nhìn ấy, nếu bạn nhìn theo hướng khía cạnh gọi là an toàn học đường ấy,
thì nó lại thiên về y tế hơn. Còn nếu mà bạn đánh giá một cái khía cạnh khác liên quan đến giáo dục ấy, thì nó lại là một cái khác, cho nên phải định hướng rất là rõ. Đó. Tên đề tài cũng rất là rõ luôn, chứ nếu mà bạn nói là an toàn học đường thì nó lại liên quan nhiều về y hơn là giáo dục. Nó cũng không phải là an toàn học đường ạ, nó là gọi là thiết kế một cái mô hình bài giảng, một cái mô hình gọi là mô hình đào tạo cho trẻ em về kỹ năng an toàn thông qua Rồi, một cái gọi là dạng bài gọi là bài tập thảo luận cơ chế, functional exercise. Thì cái này nó cũng khá là hẹp. Chính bản thân em cũng thấy thế, nên là em cũng mong muốn là tìm được mentor để giúp đỡ. Giang ơi, bây giờ vậy nè, trả lời chung cho Giang cũng như tất cả những bạn đang ở trong Zoom hoặc là những bạn đang nghe livestream bây giờ hoặc là sau này ha, thì cái cách mà Đức nghĩ là các bạn nhiều khi các bạn nghĩ giống như là thần thánh vậy, các bạn đưa cái bài cái em cần mentor, mà thậm chí là các bạn nhắn tin chat vậy thôi mà các bạn không xuất hiện á, thì chắc chắn là cũng không thể nào Đức giúp được. Tại vì á, như Đức nó nói á, là Đức không thể nào nói là Tuyển ơi, Tuyển phải giúp bạn Vũ hay bạn Giang khi mà Tuyển chưa thấy mặt mũi bạn đó, chưa hiểu về đề tài của bạn đó và cũng chưa có một cái impression nào hết. Tất cả những cái việc Tuyển đang làm là một cái việc thiện nguyện và Tuyển thì rất là bận rộn, đúng không? Mà cũng không thể giống như cái này gọi là giống kiểu relationship vậy. Đức nói giống kiểu là các bạn nghĩ đi, giống kiểu tìm partner vậy đó, tìm bạn trai bạn gái hay là vợ chồng vậy đó, nó phải có những cái connection, nó phải có cái kết nối thì mới làm được. Thì do đó bây giờ Đức nghĩ là với các bạn thí sinh mà cần tìm mentor thì có 2 điều sau đây. Thứ nhất là các bạn chủ động, các bạn viết bài trên Facebook của Nhịp Cầu Tri Thức, hoặc là các bạn đăng tải trong cái nhóm Zalo của thí sinh VNPRC. Cái nhóm đó mở thì các bạn có thể briefly explain, giải thích cái đề tài của mình là gì, hoặc là mình cần kiếm cái mentor như thế nào. Xong rồi ban tổ chức sẽ giúp các bạn kết nối. Thì hiện giờ cái nguồn mà có thể kết nối là từ cái nhóm 72 giám khảo. Thì nếu như các bạn gửi một cái written pitch 1.000 từ, hoặc là gửi một cái video 1 phút đến 3 phút, thì Đức có thể gửi email cho đến tất cả cái nhóm giám khảo, 72 giám khảo và 4 editor đó, xem thử là có mọi người nào có interest hay không. Cái đó là cái mà gọi là bị động. Còn chủ động nhất là bạn đăng quảng cáo về mình, đăng quảng cáo về đề tài, cần tuyển mentor, yêu cầu ABCD ngành đó, và đây là cái đề tài của em. Tại vì thực ra nó cũng là một cái win-win benefit. Tôi nghĩ vậy. Chẳng hạn như nếu như mà đề tài của bạn tốt và sau này bạn có khả năng thắng giải, thì mentor cũng được một cái vinh hạnh là mentor của cái thí sinh thắng cuộc. Hoặc là có thể là nó sẽ là một cái develop một cái further relationship để cho mentor và thí sinh sẽ cùng nhau develop cái research paper đó, cái research idea đó, cái research pitch đó trở thành một cái paper để thêm network. Thì cái đó là cái mà Đức có thể khuyên Giang. Tức là bây giờ Giang em chuẩn bị cái pitch template đi, chuẩn bị 1.000 từ rồi em trong cái thời điểm này thì Đức nghĩ là các bạn không cần phải lo lắng là lỡ em publish lên rồi em bị ăn cắp ý tưởng làm sao. Đức nghĩ là các bạn không phải lo cái điều đó. Thực ra ý tưởng nó nhiều lắm và cái nó gọi là chia sẻ, gọi là sharing. Nếu như mà bạn đưa ra và có những người nào họ thích cái ý tưởng đó, họ cùng cái ý tưởng đó, thì họ không có cái ngồi để gọi là chôm cái ý tưởng đó của bạn đâu, mà tại sao họ không hợp tác với bạn? Tại vì những cái công việc này mình không ai có thể làm một mình hết. Và như mà các bạn thấy là thực ra nó chỉ là một cái ý tưởng, nó còn đi nhiều thứ lắm. Ví dụ như là thay một cái methodology, thay một cái theory là nó sẽ ra một cái đề tài hoàn toàn khác. Và thành ra là các bạn chủ động đi, các bạn không có ngại đâu, đúng không Tuyển? Hoàn toàn đúng. Thì
Thực ra thì em cũng nhóm nghiên cứu của em bây giờ là khoảng hơn 50 người. Và các cái đề tài cũng triển khai cũng rất là rộng. Trong đó cái gọi là working team nữa khoảng hơn 10 người, 15, 16 người thường trực. Thế thì hồi xưa khi mình còn là sinh viên mình cũng rất là lo cái vấn đề là bị ăn cắp ý tưởng. Nhưng mà mình càng lớn lên mình mới càng thấy là ý tưởng của mình cho người ta lấy là còn may á. Đó thì ý muốn nói rằng là mình chỉ sợ là thằng bạn mình nó lấy để nó làm cái assignment, nó nộp bài tập thôi, chứ còn để triển khai không phải ai triển khai ngay được cái đề tài nghiên cứu đấy đâu, nó phải mất nguồn lực, nó mất thời gian. Bây giờ bạn muốn lấy ý tưởng của tôi để làm nghiên cứu thì bạn cũng phải bỏ thời gian ra mấy tháng, một năm bạn mới làm thành được, chứ không phải là đùng một cái mà lấy được ngay. Đấy, không phải cướp ngân hàng. Cướp ngân hàng cũng không phải dễ như để cướp. Đấy thì nói để chúng ta thấy một điều là ý tưởng nghiên cứu của chúng ta ấy, cần phải được chia sẻ. Ví dụ như là mình giờ đang triển khai những cái đề tài gọi là mấy chục nước, đúng không? Thế thì những cái bạn mà tham gia những cái nhóm các nước đấy tham gia vào ấy, mình chia sẻ bung luôn, tức là gì ạ? Đây là đề tài tôi đấy, làm đi. Thế thì ngay lập tức là cũng tạo cho mình một cái áp lực tích cực, tức là gì ạ? Khi mình đã chia sẻ rồi là mình bắt buộc phải chạy. Nếu mình không chạy thì coi như mình cho người ta không rồi và mình không còn cái giá trị gì nữa. Thế thì em cũng có nói với cả nhóm nghiên cứu của em ấy, tức là bắt đầu thả ra quốc tế rồi, cho nên các bạn phải chạy tối đa, tốc độ tối đa. Và để chúng tôi tung tiếp các cái đề tài tiếp theo ra quốc tế thì các bạn phải trau dồi kiến thức ngay từ bây giờ. Tất cả những kỹ năng nghiên cứu nó bắt buộc phải ngang tầm thế giới thì bắt đầu mà tôi mới bung ra các cái đề tài đấy, bung ra. Thì hiện giờ nó có khoảng cái đề tài mới nhất của em tung ra thì đang có khoảng 15 nước tham gia, đúng không? Thế thì Việt Nam mình là phải chạy trước. Việt Nam mình phải thu thập số liệu trước và sẽ phải đăng bài trước, ít nhất phải đăng 1-2 bài trước, gọi là dọa thiên hạ đã. Tôi đăng trước rồi và các bạn muốn đăng tiếp thì các bạn phải sai bài của tôi. Đó cũng là một cái gọi là tạo ra một cái impact gián tiếp qua cái việc chia sẻ đấy. Đương nhiên các bạn là sinh viên khi trong trường á, các bạn chia sẻ ra thì ví dụ đó liên quan tới cái bài tập của các bạn, đúng không? Bài tập giữa kỳ, bài tập cuối kỳ bạn chia sẻ ra, thằng bạn khác nó cướp mất xong nó nộp đề tài trước bạn thì nó là mất điểm, thì cái đấy công nhận là sẽ xảy ra. Chứ còn nếu mà để gọi là supervisor, mentor mà lấy ý tưởng của bạn để làm thì cũng chưa chắc, đúng không? Nên là cứ thoải mái, không vấn đề gì. Còn cái ý tưởng của chị về vấn đề về mentors trong những cái nhóm pitching đó, thì cũng là một cái ý tưởng rất là hay. Tuy nhiên mình có thể làm cái Google Form cho các bạn đăng ký. Thì đương nhiên là cái mentor đấy là cũng phải cho share một số những cái information trước, lĩnh vực gì, đúng không? Ví dụ em vấn đề về y tế, khoa học sức khỏe, đúng không? Thậm chí là có thể dẫn thân sang kinh tế hoặc là khoa học xã hội đều có thể hướng dẫn được. Như vậy thì mình sẽ có những cái gọi là lĩnh vực nghiên cứu trước. Ví dụ có khoảng 8 lĩnh vực nghiên cứu đấy chẳng hạn, thì ai ở lĩnh vực gì thì sinh viên họ sẽ có thể hoặc là các cái bạn trẻ có thể là chọn và mình có thể làm. Thời gian cũng không nhiều, thực ra là bây giờ em cũng đang encourage cái nhóm của em khoảng 3 bạn tham gia đi, 3-4 bạn gì đấy. Thậm chí là 5 bạn, hôm nay là text 5 bạn vào thì các bạn ấy nghe và có thể là sẽ chuẩn bị để mình nộp, vì mình còn khoảng bao nhiêu, còn khoảng 3 tuần, nửa tháng à? 2 tuần nữa. 2 tuần. Đúng rồi, hơn 2 tuần nữa để chuẩn bị. Thì vẫn còn đủ thời gian, đúng không? Đăng ký thành viên thì chắc là nhanh, 30 phút là xong. Không tới đâu, vài phút và tuyển điền thông tin cá nhân thôi. Đấy thì sau đấy thì mình nộp cái bản application form. Thực ra là giống như tất cả những cái cuộc thi khác, nếu bạn không nộp thì không ai biết là bạn là ai cả, cho nên bạn cứ bắt buộc phải nộp thôi. Các bạn Đậu Hương à? Dạ vâng ạ. Rồi em chào chị Đức, em chào thầy Tuyển ạ. Thì Tuyển ơi, em muốn hỏi là em cảm ơn thầy, rất là hôm nay thầy đã nói rõ hơn một số tiêu chí về cuộc thi toàn cầu thì em cũng đã thấy rõ hơn. Thế nhưng mà em có muốn
hỏi thầy một chút. Thứ nhất là em sau khi mà nhận được cái phần bài của các thầy cô đánh giá reviewer với assessor thì em thấy rất là tâm phục khẩu phục, và em rút ra được rất là nhiều điều. Thế nhưng mà em vẫn cũng thấy có cái sự khác nhau về quan điểm của các giám khảo ấy. Thì em hỏi là ví dụ như em làm solo nghiên cứu thì cái collaboration thì ghi cái gì? Và thứ hai là thầy có nói về cái phần title thì em cũng đã thấy là cũng cần phải là đúng là có phần hai phần đấy. Thế nhưng mà em thấy có tiêu chí là catching title đúng không ạ? Thì tiêu chí catching là như thế nào? Bởi vì là thầy có nói là phải rõ ràng để mọi người đọc cái title là người ta sẽ hiểu mình làm về cái gì. Nhưng mà nếu mà muốn để catching thì nhiều khi người ta vẫn là play on words một chút ấy, thì nó cũng sẽ nhiều lúc sẽ khó hiểu, thì để khi người ta đọc vào thì người ta mới hiểu thêm là cái gì. Thì em cũng không hiểu là cái phần catching title thì nó như thế nào, bởi vì ngay cả cái phần giám khảo mà em nhận được cái phần phần title của em thấy cũng khác nhau đấy. Và thứ ba nữa là em muốn hỏi là những cái tiêu chí của cuộc thi của toàn cầu nó có cái điểm gì nó khác với cuộc thi Việt Nam mà mình cần phải lưu ý không ạ? Vâng ạ, em có 3 câu hỏi ạ. Cảm ơn thầy. Chắc là cái phần này cô Đức cũng sẽ phải trả lời một phần nào đấy. Dạ. Liên quan tới cái tiêu chí của global, liên quan tới cái title. Cái catching thì không có nghĩa là mình play on word để tạo ra một cái catching. Cái catching đây là một cái gì đấy rất là simple, clear, beauty, đúng không? Rất là beautiful and scientific này. Thì nó là catching, chứ không có nghĩa là catching là mình cho nó cái gì nó rất là colorful để nó thành cái catching được. Không phải, không hẳn như thế, không phải như thế. Đó thì hồi cách đây khoảng 30-40 năm á, thì các thầy các cô hay để cái tên đề tài của mình là đặt câu hỏi để gọi là catch cái attention của reader đấy. Thì đặt câu hỏi là tại sao nó lại như thế, thì mới bắt đầu người ta mới click vào để xem tại sao. Thế thì gần đây khoảng 10 năm trở lại đây thì cái xu thế đấy sẽ giảm hẳn. Bạn sẽ đọc trên Scopus thấy không thấy mấy cái đề tài tốt hoặc là những cái bài báo tốt mà lại đặt câu hỏi đâu, đúng không? Đặt câu hỏi chỉ là cái comment thôi, hoặc là những cái bài rất là thấp, hoặc là những cái gọi là response, hoặc là những cái gọi là short communications, hoặc là những cái đấy thì còn về cái original research này không mấy ai đặt câu hỏi nữa, và cái xu thế đấy đã giảm đi rồi, và hầu như không còn. Và cái mà mình chia sẻ có 3 cái dạng title đấy, thì bạn có thể chọn một trong 3 cách đấy và nên viết rõ. Thế còn cái tiêu chí thì chắc là nhờ cô Đức chia sẻ thêm. Rồi, tiêu chí hả? Tiêu chí thì thực sự Đức cũng không biết rõ cái tiêu chí của global là gì một cách rất là cụ thể. Những gì mà Đức biết á, là thứ nhất là Robert Pháp là tác giả của cái pitching template đó. Thì cái tiêu chí của ông là promote PR cái template đó để càng nhiều người sử dụng trên thế giới càng tốt. Ông muốn giống như cái đó là một cái legacy của mình. Còn cuộc thi VNPRC mà nhịp cầu tri thức làm, cái tiêu chí của nó lại là để giúp nâng tầm nghiên cứu, giúp tạo ra một cái gọi là motivate các bạn làm nghiên cứu khoa học, và dùng cái pitching research template của ông như là một cái tool để cho các bạn trẻ Việt Nam hiểu được là mình có thể sử dụng cái này để mình develop cái research idea, sau đó mình sẽ lên mình develop cái research proposal, hoặc là mình dùng cái này để mà mình viết 1.000 từ và mình đi gửi cho những cái potential supervisor của mình. Thì có rõ ràng là nếu mà gọi là tiêu chí là hai cái mission khác nhau. Và trong cái cuộc thi VNPRC thì Đức có lòng vô, cố tình Đức lòng vô cái 3MT là 3 minute thesis, là cũng là một cái hình thức oral presentation rất là nổi tiếng ở bên Úc, cũng xuất phát từ trường University of Queensland của Robert luôn, nhưng mà có lẽ là tác giả là một người khác. Thì cái 3 minute thesis đó nhịp cầu tri thức đưa vào cái oral presentation để một cách là giới thiệu cho các bạn trẻ Việt Nam
trên thế giới nó có một cái hình thức như vậy và các bạn có thể học theo. Và mình giống như là mình làm mẫu vậy đó thông qua cuộc thi này, để hy vọng là mai mốt các trường ở Việt Nam cũng sẽ lấy đó là một cái phong trào và các trường có thể tự tổ chức như là nhiều nước trên thế giới đã từng làm. Như Đức nói á, cái chấm điểm á, là chấm điểm hoàn toàn khác nhau. Cái thang điểm mà các bạn thấy, các criteria, các rubric, các điểm như đó là hoàn toàn là Việt Nam sáng tạo nha. Đức với Bình làm cái checklist, các bạn nhớ không? Cái bữa orientation, cái bữa mà Bình làm á, thì Bình ngồi Bình làm cái đó, rồi sau đó Đức ngồi Đức sửa lại cái đó. Đức có thảo luận với Bình, Đức ngồi Đức sửa lại và Đức cho điểm trên cái đó. Global họ sẽ không lấy cái đó đâu. Không biết là mai mốt ổng có thích thì ổng lấy, không thì không biết. Đức có gửi nhưng mà chắc chắn là không, chắc chắn là họ cũng, tại vì tới giờ này thì họ cũng chưa có một cái thông báo cụ thể cho Đức biết là tiêu chuẩn chấm như thế nào. Đức chỉ biết có một điều là country coordinator là Đức với Bình thì có nhiệm vụ là phải đi tìm giám khảo để chấm tất cả các bài. Có feedback hay không không biết luôn, tại vì chưa họp chưa ấy. Nhưng mà Đức biết một điều là Đức được giao nhiệm vụ quan trọng mà lúc đó là rất là lo. Hồi tháng 10 á, là tụi bay ông nói cái du á, là kiểu tụi mày là phải tự đi kiếm người để chấm nha, tụi tao không có provide accessor đâu nè. Là lúc đó Đức với mình rất là lo là tại vì mình không biết là bao nhiêu bài, mình phải đi kiếm bao nhiêu giám khảo. Giống kiểu như bây giờ các bạn làm associate editor cho các cái journal như vậy đó, reviewer bài tới là phải đi kiếm reviewer, đúng không? Mà mùa này chắc tuyển biết mà đi kiếm reviewer rất là khó. Nhưng mà may quá là bây giờ thì Đức là yên tâm cái đó rồi, tại vì bây giờ là mình có một cái pool, một cái hồ ở đây, một cái gọi là một cái rổ giám khảo, có 72 giám khảo trong nhiều cái lĩnh vực. Thành ra là Đức nghĩ là mình sẽ sẵn sàng để đối mặt với cái thử thách, cái đòi hỏi đó từ cuộc thi Global. Hương hỏi là cuộc thi toàn cầu thí sinh có nhận được comment feedback từ giám khảo hay không? Chị nói thiệt là chị không biết, tại vì cái đó là cái như chị nói á, tất cả những cái gì các bạn thấy ở cuộc thi VNPRC là những cái ý tưởng sáng tạo của ban tổ chức, nhịp cầu tri thức, toàn bộ luôn. Không có, nói chung là không có một cái hướng dẫn cụ thể nào hết. Có một cái gì nữa mà Đức phải nói là chẳng hạn như là cái điểm, chẳng hạn cái điểm này mình nói rồi đúng không? Cái bài của Việt Nam ở Global do giám khảo Việt Nam chấm, hình như là vậy, tức không phải là do giám khảo Việt Nam chấm mà là do giám khảo của country coordinator của nước đó chấm. Nhưng mà chấm dựa trên tiêu chí như thế nào thì chưa biết. Còn một điều nữa mà khác, đó là cuộc thi VNPRC nhịp cầu tri thức có chứng chỉ cho giám khảo, có certificate of appreciation cho giám khảo, có certificate of participation cho thí sinh. Cái điều đó không biết cuộc thi toàn cầu có không nha, chứ không biết. Thì cái việc mà có cái chứng chỉ đó là cũng là một cái ý tưởng sáng tạo, ý tưởng của ban tổ chức của Việt Nam. Thành ra là các bạn hỏi là đi thi Global có được certificate không? Đức trả lời Đức không biết nha. Rồi nếu dự thi một mình không được, đi thi Global bạn không được thi một mình, bạn phải đăng ký là bạn phải có mentor. Bạn xin đề xuất list một danh sách mentor để các thí sinh có thể liên hệ. Bây giờ không có list mentor đâu bạn. Vấn đề là bây giờ là bạn bây giờ có 2 mentor đã chủ động rồi đó, là bạn là Tuyển với lại có 3 chứ, là Tuyển nè, Quang nè và Vũ nè. Thì bây giờ nhịp cầu tri thức đã tạo điều kiện cho các bạn gặp. Thì bây giờ các bạn trình bày đi, Đức sẽ nói 1 phút nữa thôi, rồi các bạn present cái đề tài của các bạn đi. Rồi Quang là bạn Nguyễn Nhật Quang là một giám khảo cuối cùng á, thì Quang là một thế mạnh về cái lĩnh vực education. Bạn nào mà làm về education thì liên lạc với giám khảo Nguyễn Nhật Quang thì rất là phù hợp.
Bạn Tài ơi, không có một cái list mentor đâu bạn. Vấn đề là bây giờ các bạn cần, như Đức đã nói á, bây giờ các bạn phải nói rõ đề tài của các bạn là gì. Các bạn phải gọi là step out, bước ra ngoài cái comfort zone của các bạn. Các bạn giống như kiểu như sell vậy, tự quảng bá mình. Đây là đề tài của tôi cần đang giống như tìm đồng đội. Thì như vậy á, thì lúc đó mới có mentor mentor sẽ tìm đến các bạn. Cái trang Facebook của mình hiện giờ rất là active. Các bạn đưa thông tin lên, và đồng thời là khi bạn đưa thông tin lên thì ban tổ chức sẽ giúp bạn bằng cách là ban tổ chức sẽ nhìn cái bài đó và sẽ đi lấy cái bài đó đi gửi email cho, hoặc là đi gửi nhắn tin cho những cái người phù hợp, cho những cái giám khảo phù hợp. Nhưng mà các bạn phải step out. Còn nếu bây giờ bạn không step out, bạn ngồi đó bạn kêu em cần mentor, xong rồi bạn ngồi yên, bạn nên nhớ là nhịp cầu tri thức không phải giống như trường đại học của bạn là phải đi allocate giáo viên để làm giáo viên hướng dẫn cho bạn. Cái đó là không mà nếu như vậy thì Đức nghĩ là không có hiệu quả. Mà bây giờ là bạn phải chủ động ra, bạn phải nêu cái nhu cầu của bạn thì nhịp cầu tri thức sẽ hỗ trợ thêm cho bạn nha. Đề tài luật, cuộc thi tham gia ít người làm về tài luật, không sao hết. Nhưng mà vấn đề là trong cái ngôi nhà của mình tới 10.000 người. Và vấn đề là bạn cũng không cần thiết phải kiếm người về đề tài luật. Giống như hồi nãy, như là bạn Giang, bạn có trình bày đề tài của Giang, và ngay cả Tuấn khi làm về ngành y, Tuyển vẫn thấy có một cái nó match. Thành ra là vẫn có thể. Vấn đề đó là lý do là các bạn thí sinh, các bạn phải step out ra, các bạn phải cố gắng là phân tích cái đề tài của mình một cách tương đối kỹ và đứng từ nhiều góc độ. Bạn không cần thiết mentor phải biết về cái gọi là expert in the field của bạn đâu. Đức nói một cái ví dụ thôi nha. Đức làm đề tài PhD, với bạn biết supervise của Đức là Đức làm về đề tài kế toán. Supervisor của Đức không có biết một chút gì về kế toán hết. Đức với ông hay nói đùa là ông chỉ biết về kế toán bởi vì vợ ông dạy kế toán. Nhưng mà Đức với ông vẫn làm việc rất là ăn ý và vẫn có nhiều publication với nhau. Bởi vì cái Đức cần ở người mentor là một cái nguồn support, là một cái guidance, và thậm chí Đức mới nói là ông không biết gì về kế toán càng tốt. Tại vì khi mà tôi viết bài và tôi đưa cho ông đọc mà ông hiểu được mà ông cảm được, có nghĩa là tôi đã thành công rồi. Và chắc chắn là bất cứ giám khảo nào người ta cũng sẽ đọc được hết. Thành ra là bạn không cần nhất thiết là phải đi kiếm cái người là phải đúng ngành của bạn. Rồi Tuyển có muốn chia sẻ gì thêm ở cái góc độ này không? Góc độ là về mentor hay là chắc là tìm mentor với chọn mentor. Thấy có nhiều bạn thực ra đến giờ phút này rồi thì bạn trong cái network của bạn có ai thì bạn làm cùng người đó luôn. Chứ để mà có một cái mentor and mentee relationship nó build very long time, take time to have mutual understanding and some guide, some direction. Cách nhanh nhất để tham gia đó là chọn luôn một ai đấy. Chọn luôn một ai đó trong cái mạng lưới của mình, trong thầy cô mà mình biết đã từng làm việc, đúng không? Trong thời gian này. Còn sau đấy thì ví dụ như là bạn có interest đến y hoặc là giáo dục hay là luật gì đó thì chúng ta sẽ tìm gọi là người đối tác dần dần để chúng ta làm cho năm sau. Cho năm nay thì bây giờ chúng ta xem, sau đó ngồi lại mất rất nhiều thời gian. Ví dụ như bây giờ mình chưa có một chút gì sâu về luật hoặc là
về lĩnh vực giáo dục chẳng hạn, và bây giờ ngồi lại để bàn cái đề tài của bạn mất mấy buổi, đúng không? Sau đấy còn sửa lên sửa xuống đủ kiểu hết, nó không dễ đâu. Tại vì cái đề tài mà để có thể đánh giá, để lọt qua được cái vòng gửi xe đó, là cũng phải có một cái gì đấy nó trau chuốt, nó phải có hình hài một chút đấy. Chứ còn nếu mà chỉ dừng lại cái ý tưởng không thì mà chưa lên kế hoạch ấy, thì không thể thắng được ai cả đấy. Thì mình cũng có những cái lời khuyên rất là thẳng thắn, đó là trong trường hợp bạn chưa ready thì cũng không cần cố trong cái cuộc thi global lần này, bởi vì nó sẽ mất rất nhiều thời gian cho bạn đấy, trừ khi là bạn ready, tức là mình đã có một chút những cái bước nào đó trong quá trình thực hiện đề tài rồi á, đúng không? Ví dụ mình đã lên xây dựng đề cương rồi, mình chưa thu thập số liệu thôi, nhưng mà mình chia sẻ cái đề cương đấy ra, còn bây giờ trong đầu bạn mới ý tưởng định làm cái đấy chưa có đề cương, rất là khó. Bây giờ bạn coi như xây dựng lại cái đề cương từ đầu, trừ khi là giáo viên mình có thể lên một cái đề cương nghiên cứu trong vòng 1 tuần, đúng không? Hoặc cái nhỏ nhỏ thì khoảng 1-2 ngày có thể ra là cái đề cương nghiên cứu và làm luôn được. Nhưng mà có những đề tài nghiên cứu mà sinh viên làm cả tháng, đúng không? Các bạn phải đọc tài liệu, các bạn phải hỏi ý kiến thầy cô, rồi cãi nhau lên cãi nhau xuống mới ra là cái đề cương, đúng không? Ví dụ như là bài của Vũ chẳng hạn, thì Vũ đang xây dựng cái đề cương PhD, nhưng mà cũng không cần nhất thiết là phải báo cáo cả cái đề cương PhD của bạn, đúng không? Báo cáo chỉ cần một cái khía cạnh của cái đề cương đấy thôi trong cái pitching. Tại vì người ta trong cái pitching, cái regulation bạn phải đọc kỹ, không được báo cáo cả cái đề cương của bạn, không được báo cáo cả cái luận văn của bạn, xin lỗi, không được báo cáo cả cái luận văn tiến sĩ của bạn trong cái cuộc pitching này, mà chỉ báo cáo một khía cạnh thôi. Thế thì trong trường hợp bạn Vũ, bạn đã có một cái đề cương như vậy rồi, thì bây giờ bạn ready, bạn ấy có thể báo cáo một phần ở đấy là tùy bạn. Nhưng mà nếu mà trong trường bạn mới là dừng lại ý tưởng, chưa có đề cương, thì tốt nhất là bây giờ không nên cố. Đấy, thẳng thắn mà nói là như vậy, bởi vì các bạn cố thì sẽ mất rất nhiều thời gian của chính bạn, của bạn có thể là nếu mà bạn đã có công việc rồi, bạn có thể bỏ bê cả công việc, hoặc là cả hai đều không tốt. Và nếu bạn tìm một cái mentor mà từ trước đến giờ bạn chưa làm việc cùng, ví dụ bạn chưa bao giờ làm việc cùng với tôi chẳng hạn, bây giờ bắt đầu mới làm việc thì sẽ mất rất nhiều thời gian, đúng không? Đó. Thế thì đương nhiên là mình phải nhìn vào thực tế, là nếu trong trường bạn sẵn sàng thì chúng tôi sẵn sàng giúp, còn bạn mới chưa sẵn sàng thì chúng tôi không biết cách giúp thế nào cả. Đương nhiên chúng tôi không thể xây dựng một cái đề cương sẵn cho bạn, sau đó thì chúng tôi truyền tải là cái này nó như thế này, cái kia nó như thế kia được, thì nó sẽ không thực sự hiệu quả. Bởi vì đây là một cái chặng đường khá là dài, bạn sẽ tham gia cuộc thi này mấy tháng đó, đúng không? Từ tháng 2 cho đến tháng 5, tức là 3 tháng, các bạn sẽ phải bỏ ra 3 tháng đấy và ăn ngủ mơ về nó, chứ còn không phải là nộp cho xong. Đó. Vũ ơi, em vẫn còn giơ tay á Vũ, em có muốn? Dạ con. Em hỏi đi. Cái này thì nhanh thôi thầy Tuyển. Tại vì đúng là bây giờ mình cũng phải gọi là bắt đầu trau dồi về khả năng pitching, và trong trường hợp may mắn á, thì mình có thể vào được vòng sâu hơn. Nhưng mà cái em concern á là vòng gửi xe trước đã, tức là cũng phải gửi xe mới vô được. Dạ, thành ra là em muốn nói là nếu được á, thì không biết là em có thể, và những bạn thí sinh khác á, thì có thể là email cho thầy Tuyển, để thầy Tuyển xem cái trang về, tại bây giờ nếu mà show ra á, thì nó cũng hơi bất tiện. Em cũng nghĩ là cũng có một số bạn thì cũng không muốn show ra public, cho nên là có thể là email cho thầy Tuyển để thầy Tuyển đánh giá feedback rõ ràng hơn, hoặc là đưa những cái suggestion về cái template của bọn em được không? Đương nhiên là lĩnh vực thì nhiều lĩnh vực khác nhau, nhưng mà cái em tin là cái cách viết gọi là academic writing á, thì nó chỉ có một thôi. Thì em chỉ muốn hỏi thầy Tuyển là ví dụ như là em viết vậy á thì có solid chưa, cái flow nó ok chưa đó, tức là em chỉ cần đánh giá về cái mặt đó thôi. Còn về mặt kiến thức chuyên môn nếu được thì tốt quá, còn nếu mà không thì chỉ là cái writing style, làm sao để coi nó hợp lý chưa, có chỗ nào lủng chỗ nào hay không, nó sợ nhất là lủng, hoặc là có chỗ nào mà kiểu như là raise more questions than it answers, hoặc là có chỗ nào mà không cần thiết hay không đó, thì cái đó thì không biết là có thể nhờ
nhờ thầy Tuyển gọi là hỗ trợ được hay không, đó là cái mà em cũng muốn hỏi. Trong trường hợp của Vũ ấy thì hôm trước cô Bình có nhận lời giúp rồi đúng không? Cô Bình có nhận lời giúp rồi, cô Bình còn đang xuyên sang cả đúng rồi, cô Bình còn đang xuyên sang cả blockchain. Tuy nhiên để mà đọc giúp Vũ thì mình sẵn sàng, bởi vì bài của bạn mình cũng đã chấm 2 lượt rồi. Đấy, thì có thể là mình sẽ copy thêm nhanh cho cái application cho cái global pitching này. Đấy, thì cho nên cứ gửi thoải mái nhá. Dạ, rất cảm ơn thầy. Tại em cũng định upgrade lại cái bài của em một chút chứ không phải gửi cái bản cũ. Dạ. Thực ra thì trong cái bản pitching global này mình viết tại vì khi mà mình nộp cho quốc tế, thang điểm thường người ta chỉ gửi cho ban giám khảo thôi, người ta không gửi công khai cho thí sinh đâu. Nhưng mà các tiêu chí đánh giá thì vẫn liên quan phần lớn đến cái hàm lượng khoa học trong cái đề tài đấy. Dù bạn làm cái gì thì hàm lượng khoa học cũng phải có thể nó cắt nhỏ các cái phần khác nhau ra. Thì bạn sẽ thấy là cái pitching template của cái nhóm này ấy, của cuộc thi này nó khác hoàn toàn so với các cái checklist của những cái nhóm khác, cho nên là bạn phải sửa cho nó đúng. Đó. Và đương nhiên là vì cái bài này đăng cách đây khoảng 6 năm rồi chị Đức nhỉ, cái template này cách đây 6 năm rồi, và chắc chắn là cần phải cải thiện và cần phải modify nó đi, chứ còn nếu mà cứ để mãi như vậy thì sẽ rất là khó dùng. Tuyển ơi, ông có check, ông có sửa thường xuyên đó. Tức là nếu các bạn lên trên trang SSRN á, thì sẽ thấy cái latest version là vào tháng 3 2021. Tức là ông vẫn muốn để reference là Robert Pháp 2015, nhưng mà nếu mà các bạn lấy cái version mới nhất á, thì là 2021 là cái mà PDF mà Đức up lên cái trang của nhu cầu tri thức á. Và cái đó thực ra là ông update nhiều nhất, là thấy ông update cái giống như những cái tác giả mà giống như kiểu cái gọi là example á, những cái tác giả mà đã follow hoặc là đoạt giải thưởng hoặc là có bài trên journal hay gì đó. Rồi có một vài cái ví dụ là ông làm gọi là revert, có nghĩa lấy từ journal và ông cho người ta điền lại cái pitching template. Thường là mình ra pitching template xong rồi mình mới develop cái paper, đúng không? Thì ông có một cái gọi là reverse engine cho ngược lại, lấy cái introduction và điền lại cái pitching template. Thì các bạn xem lại cái bài báo đó khoảng 30 mấy trang á, nếu như mà các bạn muốn xem kỹ. Mấy bạn nào nếu mà có nhu cầu mà muốn nhờ người đọc á, thì Vũ, tiến sĩ Bạch Quang Vũ có offer là em sẵn sàng đọc. Và Vũ có nói là Vũ cũng sẵn sàng mentor nếu như mà phù hợp với lại cái ngành á, hoặc là sau khi đã trao đổi thì Đức có bỏ cái email trong cái khung chat á. Với lại là lúc mà hồi nãy Tuyển có nói là các bạn phải đi Google Form á, thì có ban tổ chức gửi ra email cho các bạn cái Google Form đăng ký á, nhưng mà tại không bạn nào chịu điền á. Trong cái Google Form đó có nói rõ là bạn cần mentor như thế nào, rồi bạn điền bạn gửi cái pitching của bạn gửi cái video presentation của bạn, và ban tổ chức nói rất là rõ là bạn phải gửi cái mới. Có nghĩa là ban tổ chức đã nhờ giám khảo từ 4 đến 8 giám khảo, có một số bạn hơn là được tới 8 giám khảo, còn ít nhất là minimum là 4 giám khảo, tức là ít nhất là 2 editor. Thì và nhất là editor Vũ là có một cái chi tiết coi như là từng phần luôn. Vũ làm hết 44 bài, thì ban giám khảo cũng đã gửi cho các bạn rồi, thì các bạn phải sửa rồi thì các bạn mới nộp lại. Chứ các bạn làm biếng, các bạn nộp y xì cái bài dự thi VNPRC thì Vũ không chấm đâu. Chấm làm gì nữa, đã chấm rồi thì tại sao, đúng không? Thành ra là các bạn cứ sửa lại nha, và các bạn có một tuần để gửi cho Vũ. Thì hình như bạn Khoa có muốn hỏi gì phải không em? Thấy em cảm hiện ơn camera. thầy Tuyển.
Cảm ơn thầy Tuyển đã nhận lời. Em update không xong có thì gửi thầy. bài của Vũ thì Vũ cứ gửi cho mình, sau đó thì mình sẽ đọc. Dạ. Thực ra mà nói thì đọc 20 bài của các bạn cũng được. 20 bạn mà tham gia Global mình có thể ngồi mình đọc để mình khuyên. Nhưng mà mình sẽ có những cái lúc mà mình sẽ nói thẳng luôn là bài này không nên đi thi. Đỡ mất công sửa, tại vì sẽ có những cái bài chất lượng rất thấp và mà có thể là các bạn không biết, nhưng mà trong lúc mà chị Đức nói chuyện với mình hoặc là trao đổi trong cái ban biên tập ấy, là mình có những cái bài mình nói ngay với chị Đức là bài này không đạt đâu. Cho nên không cần phải chấm gì, không, chị đừng có hỏi em điểm, bài này chắc chắn không đạt. Thế cho nên có thể chị Đức rất là kiên nhẫn và nghe những câu như vậy. Dạ, vậy cảm ơn thầy Tuyển trước ạ. Có gì em sẽ Yeah. gửi sau ạ. Chắc là xin nhường lại cho bạn Khoa. Dạ. Khoa nói Khoa chưa có câu hỏi. Các bạn cứ mở camera mạnh dạn hỏi đi các bạn. Yeah, mình phần Q&A mà, đừng, there is no silly question, không có ngại gì hết. Chị Đức ơi, em có một câu hỏi cho thầy Tuyển, em mà nó hơi lạc đề một chút ạ. Vì em đọc thấy Dinh dưỡng hả? Thầy vì viết rất nhiều bài dinh dưỡng thì em muốn tư vấn về chứa đựng dinh dưỡng cho người làm nghiên cứu một chút ạ. Tư vấn cho người làm dinh dưỡng, người làm nghiên cứu bây giờ đang gầy, đang béo hay là đang thế nào, phải nói rõ. Cái này chắc là phải có một cái buổi khác thôi, chứ còn đưa vào đây bây giờ là tư vấn mất tiếng đấy. Rồi thế ạ. Em tưởng là thầy nghiên cứu nhiều, viết bài nhiều, thầy có chế độ bổ sung cái gì không, hay cái gì ăn uống. Vâng, thì tất nhiên là cũng tùy từng người một, nhưng mà thường thầy có một cái chế độ. Có một cái lời khuyên chung chung thôi, đó là vì chúng ta giờ ăn không đủ vi chất đâu, cho nên là chắc chắn là cần phải có bổ sung thêm vitamin nữa. Các vitamin, các nhóm B này, đúng không? Các cái ví dụ như là ngoài 40 rồi có thể bắt đầu uống canxi, glucosamine được rồi. Còn ăn uống hàng ngày thì cố gắng ăn được 7 màu sắc càng tốt. 7 màu sắc đây có nghĩa là các loại thực phẩm có màu sắc khác nhau, và ăn nhiều loại. Tư vấn chung nhé, tức là về cái eating behavior, tức là ăn càng nhiều tên thực phẩm càng tốt. Không cần nhất thiết là sáng ăn gà, tối ăn gà, trưa ăn gà, mà mình nên ăn nhiều loại khác nhau. Các loại rau củ quả đều phải ăn đủ, và uống nhiều nước. Tư vấn rất là chung chung. Quan trọng là nên ăn cùng một ai đấy, đừng ăn một mình. Ăn một mình thì nó sẽ ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe tâm thần đó. Cà phê thì nó sẽ có cả một số cái vi chất tốt và có những vi chất không tốt. Về bản thân mình thì mình không uống cà phê, nhưng mà có những công trình nghiên cứu thì nói rằng là cà phê sẽ tốt cho tim mạch, và có một số những cái cấu thành gọi là chống ung thư. Đấy, nhưng mà vẫn rất là nhiều tranh cãi. Hạn chế ăn ngọt, ăn nhạt thì càng tốt. Tức là muối và đường bây giờ là nên hạn chế. Thậm chí là ngay cả gạo cũng hạn chế luôn. Bạn Liên, ok, mình nhận được một bài của bạn Liên, mình đã gửi đi nha. Bạn Liên đợi nha, nhưng mà trên cái Google Form đó thì Đức chỉ nhận được một bài duy nhất của bạn Liên thôi, là bài số 6. Nhưng mà thay vì bây giờ á, đợi Đức gửi đi thì bây giờ bạn Liên trình bày luôn đi được không? Liên ơi, are you ready? Liên sẵn sàng không? Có Khoa hỏi câu hỏi trước này chị Đức ơi. Yeah. Rồi Khoa hỏi ha. Yeah. Khoa ơi em hỏi đi. Nhưng mà bạn Liên ơi, thay vì ban tổ chức phải đợi kết quả về á,
Thì giờ sẵn có tuyển đây mà cũng không có nhiều người hỏi nè, bây giờ bạn hỏi thẳng luôn đi, được không? Khoa hỏi đi em. Dạ vâng ạ, em chào các thầy cô và các anh chị trong nhịp cầu trí thức. Em xin lỗi vì em đến hơi trễ do nhà cúp điện. Thì em không biết là nội dung phía trước thì thầy và cô Đức, chị Đức cũng như là các thầy cô đã trình bày những gì. Em sẽ xem lại livestream sau, nhưng mà cái câu hỏi trong đầu em bây giờ là em và nhóm của em thì tham gia với tư cách là vẫn còn đang sinh viên đại học. Đối ở cuộc thi Việt Nam thì chuyện đó không phải là vấn đề lớn lắm, nhưng mà khi mà bây giờ ra cuộc thi quốc tế và cái tiêu chí của Robert Pháp thì chắc là sẽ khác với cuộc thi Việt Nam, cho nên là em muốn hỏi ban tổ chức, chị Đức xác nhận lại một lần về cái chuyện tiêu chí là sinh viên đại học thì có thể được tham gia và nên tham gia như thế nào anh chị? Sinh viên đại học được phép tham gia và nên tham gia như thế nào? Nên tham gia theo nhóm và nên có một người mentor. Hồi nãy thì có một bạn hỏi là mentor nên là người ta có chấm điểm mentor hay không? Thì thực sự mà nói thì giống như journal vậy đó, thì chắc là người ta cũng có check Google để search cái profile của mentor đó, tại vì bạn sẽ phải, cả mentor và cả thí sinh đều phải đăng ký và phải có disclose cái email của mentor. Nhưng mà cái đó không phải là cái quyết định để đánh rớt hay đánh đậu bạn đâu. Có nghĩa là cái đó chỉ là một cái giống như là một cái yếu tố tham khảo thôi. Chẳng hạn như là cái bài của bạn tệ quá mà mentor profile high quá, và ví dụ như là nhà khoa học thế giới mà là mentor cho bạn, thì mà cái bài của bạn mà người ta thấy là đánh thấy là rớt vào gửi xe rồi, thì người ta sẽ không lẽ nào mà tuyển là đi mentor một cái người tệ như vậy, thì người ta sẽ cố gắng người ta đọc lại, hoặc là cái review, cái editor đó sẽ đi gửi cho một cái giám khảo khác để chấm. Thì giống như các bạn thấy không, là trong cái quy trình mà chấm điểm vừa rồi á, có nhiều giám khảo chấm cái bài của top 5 á, Đức nói thật, chấm 30-40% điểm mà. Thì dĩ nhiên là khi mà Đức đọc qua và Đức đọc qua cái profile của các bạn, Đức thấy chẳng hạn như bạn đó là học nghiên cứu sinh hay là trường A trường B gì đó, thì Đức có thấy là có thể là giám khảo này chấm hơi gắt, tại vì giám khảo chấm vào rubric, hoặc là có thể là giám khảo không có trong cái field, giám khảo không cảm nhận được, thì Đức đi gửi lại bài đó cho những reviewer khác chấm. Hoặc là cuối cùng là kết quả là Đức lập luôn một hội đồng ban biên tập 4 người để chấm. Thì cái đó là cái mà nhưng mà nếu như bạn đã đủ strong, đủ giỏi, đủ clear, thì người ta sẽ không cần xét đến, bạn sẽ không cần nhờ cái bóng hay cái fame, cái độ nổi tiếng của mentor của bạn, và bạn có thể tự đi trên đến chính đôi chân của mình. Thì lúc đó bạn cứ hãy vững tin, chọn cái người mentor là cái người thực sự cho đến giờ phút đó đã đồng hành, đã giúp bạn để ra cái đề tài đó. Tại vì mentor thực ra cũng chỉ là một thành viên trong nhóm dự án mà thôi. Một khi mà mình đã gọi là mình đã đủ strong thì mình tự đi trên đôi chân của mình không cần dựa dẫm vào một cái cây tùng, cây bách nào hết. Có thì dựa thì tốt, đúng không? Được đặt trên vai người khổng lồ thì tốt, nhưng nếu không có thì mình sẽ tự mình trở thành người khổng lồ. Được không? Dạ vâng ạ, em hiểu rồi. Dạ. Trong cái phần guideline của Robert Pháp đó, thì ông có strongly recommended, please communicate and discuss with your research advisors, mentors. Do not pitch your entire PhD thesis. Đó. Và có một cái đoạn clip trên YouTube mình có gửi trong cái chat box đó, là learn about responsible science by watching the video. For example, Vũ có gửi cái bài gọi là written pitch cho mình để mình đọc, nhưng mình không phải là mentor của Vũ, đúng không? Chỉ là comment
chỉ là ghi cái advice thôi. Còn cái commenter thực sự cái gọi là research scientific advisor phải là người đang hướng dẫn Vũ làm PhD đó. Chứ không phải là bây giờ cứ hứng lên nhận một bà làm mentor và ông bà đứng tên cho tôi làm mentor cho tôi được không? Thì không phải như thế. Câu chuyện nó không phải là vấn đề là nhờ người đứng tên, mà là những người đang làm việc với mình á, những người đang supervise mình để làm cái nghiên cứu đó, thì sẽ cần phải trao đổi kỹ. Đó là cái vấn đề trong khoa học nhá, chứ không phải là thầy Pháp ơi, thầy làm mentor luôn cho em được không, thì chắc chắn không được, đúng không? Thầy Pháp còn chưa bao giờ làm việc với bạn thì chắc chắn là thầy sẽ bảo là cái này tôi chỉ ghi cho để đưa cho bạn một số comment, những advice nếu mà thầy có thời gian thôi đó. Còn về chỗ của Tài thì em thi cá nhân thì có cần tìm team để làm cùng không? Thường tất cả những nghiên cứu khoa học đó, trừ khi bạn làm về systematic review, những cái hoặc là bibliometric analysis, những cái đấy là bạn có thể làm một mình, hoặc là những cái trường hợp bạn phân tích số liệu secondary data, hoặc là dùng những cái thuật toán AI, bạn có số liệu trên mạng bạn mua được về. Còn nếu mà đã là một ý tưởng nghiên cứu mà bạn cần phải thu thập số liệu ấy, thì một cá nhân thì thường rất là ít khả thi. Với cái cách nhìn của mình, nếu mà đơn thuần một cá nhân làm một cái đề tài thì thường không khả thi đó, và mình sẽ đánh giá thấp cái đề tài đó. Thế cho nên là đấy, đưa thông tin đấy để bạn biết là một cái đề tài một cá nhân làm, mà nếu mà đi thu thập số liệu mới thì cái tính khả thi và cái tính khoa học nó sẽ thấp đó. Trừ khi có những cái ví dụ như bạn có một số kỹ năng về công nghệ tốt, bạn làm độc lập thì ok. Còn nếu mà những cái đề tài thông thường liên quan đến giáo dục, liên quan tới y tế hay liên quan gì đó mà một người làm thì hạn chế. Dạ rồi, em cảm ơn các thầy cô. Gì nhỉ bạn Liên, sẵn sàng chưa? Dạ, em chào thầy ạ. Em chào thầy ạ, em chào cô Đức ạ. Vâng, em chào các anh chị ạ. Dạ, thầy ơi, đề tài của em thì liên quan đến kinh tế tuần hoàn ạ. Thì em sẽ present qua một chút được không ạ? Được em. Cái này đúng là phải có cô Bùi Bình ngồi đây. Dạ vâng ạ. Hình như là cô Diệp cũng làm về kinh tế sao ấy nhỉ? Phải không chị Đức? Dạ đúng ạ. Diệp làm về Đúng rồi. Dạ em vâng. chia sẻ đi, em share đi. Dạ Em vâng. share screen. Vâng. Em xin lỗi là em đang dùng điện thoại nên là em không có screen ở đây, thì em sẽ. So you like to talk in 3 minutes, right? Em có muốn chị cái video đó có phải là video hoàn chỉnh nhất của em không? Em có muốn chị chiếu cả cái video đó không? Dạ em nghĩ là video đấy thì em thấy nó cũng chưa cái được. video mà em gửi trong cái Google Form á, chứ không phải là video về dự thi á. Bây giờ em có 2 option. Một option là em dùng cái không có share screen gì hết, em nói luôn. Giống như kiểu elevator pitch, có nghĩa là em gặp tuyển trong thang máy, và giờ em present luôn. Lúc đó em đâu có gì đâu, tay trắng, chỉ có face to face thôi. Dạ vâng. Thế em có thể xin phép chị chiếu giúp em phần nội dung được không ạ? Cái phần written ấy. Rồi ok rồi. Tức là em muốn chị chiếu cái written picture không? Rồi em cho chị em bây giờ em nói sơ chút xíu đi, rồi trong khi đợi chị mở nó ra. Chị có ở đây rồi. You have a slide or pitching It's just template. the written pitch, cái Word document Tuyển. Dạ vâng. Vâng. Thì em hôm trước em cũng nghe bài chia sẻ của chị Diệp, thì em thấy là của cô Diệp, thì em thấy là bài của em cũng hơi có một chút giống như bài của cô Diệp. Bài cô Diệp làm về CSR và làm về những cái doanh nghiệp mà họ sử dụng bao bì bền vững ạ. Thì bài của em là làm về kinh tế tuần hoàn trong
kinh tế tuần hoàn đối với các doanh nghiệp dệt may tại Việt Nam? Dạ. Tuyển thấy không Tuyển? Chị đã Yeah, maximum nó lên rồi. Yeah. Yeah, so now you can start to present yours. Yes, thank you very much. And good evening, everyone. I'm Lian, and I would like to present about my research proposal. And the title of the research is Assessing Determinants of Intentions and Behaviors of Vietnamese Enterprises Towards Circular Economy in Textile and Garment Industry. And I'm pretty sure that you heard about the circular economy. It is the exceptional concept and a new definition about the economic model. And I believe that it also will become an, sustainable development production model in the future. And I would like to choose the textile and garment industry for this research because according to the data in the European Parliament and the Ellen MacArthur Foundation, textile and garment industry is considered as the second biggest polluted industries in all over the world, and it has the adverse impact on the environment. And I believe that for the textile and garment enterprises, which can change and transform their production model into circular economy, one can have to involve in the sustainable development trend in the future, especially for Vietnam, which is adversely impacted by the environmental pollution in the future. So I would like to choose this topic as my research, and the data is the purpose of the research is to consider how and which and how the determinants affecting the intention and behaviors of the Vietnamese textile and garment industry to get involved in the circular economy production model. So from that, we can recommend the solutions for the government and enterprises themselves to proactively engage in the transformation. And I would like to conduct a perception survey to get the opinions of the enterprises in textile and garment industry about how do they think about circular economy and how did they actually get involved in that kind of economic model. And after that, I will collect the data and use the SPSS software as well as the Smart PLS 3.0 to process the data. Yeah, and I also write down the 8 hypotheses of my research, as you can see in the screen. And yeah, I believe that enough for the. Do you want me to show another screen, the data and tool and everything? Yes. Yeah. Yeah. Thank you very much. Yeah, thank you very much. So in general, this one is quite clear that you are investigating and exploring the determinants of intention and behavior of entrepreneur or enterprise. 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 Yes. Regarding the circular economy models in the textile
and government enterprise. Yes. A little bit confused that you want to see their intention and behavior relate to textiles and garment. Not sure which is the outcome variables, and so not sure what is the potential determinants. Yes. Could you elaborate more about that? Yeah. How to measure? So define the outcome clearly. Yes. Right. What is the outcome? Perception and intention and behavior. So what is the intention and behavior regarding to what? Regarding to what outcomes? Yeah. Go ahead. Yes. Yeah. Thank you very much for your question. And I would like to base on the theories of reason action and the theory of behavioral perceive. And there, in my research, I would like to indicate 8 determinants which affect the intentions and behaviors of the decision makers in the Vietnamese enterprises, which are perception, which are the attitudes, the subjective norms, the behavioral control, the pressure, the enables, and the behaviors and intention. So there are 8 determinants, and I will collect the survey data, and then I will indicate which determinant positively affects the intention and behaviors of the Vietnamese enterprises, and which one affects negatively to the decisions of the Vietnamese enterprises. And from that, I already conducted that survey, and my survey results show that most of the determinants have positive impact on the decision making process in the Vietnamese enterprises, but the barriers determinant have the negative impact on their decision making. So I will indicate that from that research, the governments can have the appropriate policies to get the private sector to involve in the circular economic model. And according to my survey results, I also indicate that there are some determinants that have no impact on the Vietnamese enterprises, such as the behavioral control or the pressures. So it indicates that the government should not use the solutions in the barriers, in the pressures or behavioral control, because it will not affect on the decision making of the Vietnamese enterprises to get involved in the circular economic model. So the government will see from the analysis of the survey data and see which policies could be potential in the future towards the circular economy in the textile and garments industry. And I believe that it is the initial process to analyze how to improve the circular economic model in the textile and garment industry. And I also see that there is no, specific regulations in the textile and garment industry towards circular economy for the enterprises, and it will become a very big barrier for them. Yes. Okay, I understand that. So this is your thesis. It is the graduation thesis? Yes, exactly. So you are now the year 4 student. I'm now a master student. Master student going to graduate. Yes, okay. Yes. And you already did. But so I believe that it's not qualified. Already. Yeah, I believe that you discussed with your advisors already on this one.
However, there's something I still not so clear about. Now you apply you two model, TI and TBB, and how you can combine this into one, or you just only use one models. You know, there's an advantage and disadvantage when you're using the models. Okay, if you're using the model, you have to, you know, comply with all the component there. And how to measure that, because TBB also apply in medicine. Okay, TIA also apply in behavior science, right? Not just only in the economics about entrepreneurs or some others managers perception. It's applied in many fields, and in different fields the component is different, and how to measure the components, right? For example, right now I don't know how to access the intention and behavior. What scales? So that's why you have to put in the tool. Right? Could you scroll up a little bit, Dr. Lin? Yeah. Up to the tool part. Up to the here. Yes. Okay. Over here, when you mentioned about the tool to measure that, right? So you conducting qualitative part, and so the quantitative part. So the quantitative part, the data here, you say the results then were collected and converted. This is not about quantitative method. You have to elaborate more. In order to collect the data, you have to see what is sampling, right? What is sample size? Your sample size you have mentioned here is more than 200 sphere, and it take time. The German enterprise, right? Some other informations. For in the tool, I didn't see any tool here. What the scales to measure intention and behavior? I didn't see it. Maybe you can show the questionnaire that you use to measure. But in this pitching written pitch, I didn't see how you measure intention, how you measure behavior, and which scales. You know, the questionnaires, and whether they are valid or not. So as the reviewer, I don't see that. SPSS and so some of the other things, that's just only the software to analyze the data, not about the tool. The questionnaire here is absent. We don't find the tool here. So so that's why you have to make it. You need to add more information over here, right? Yes. What you measure? What measure here is all the component of the TBB and also the TIA. What's the component there, and how to measure that, right? How to measure that, and the target is enterprise, right? The target population is enterprise. And for the qualitative part is also, it's a survey questionnaire here. It's not about a qualitative method, right? The survey part is, of course, could be, but mainly they use a survey questionnaire for quantitative part, right? To ask about their perception, intention, behavior. For the qualitative part is interview, right? You interview them, ask those some very in general, no specific option. Okay, there's no multiple choice in the qualitative part. It's just open question, especially for quantitative method, right? And if you can have like group discussions, then it's also belong to the qualitative part. There's many other techniques we need to qualitative approach that if you want to. The thing is that if you already use the models, right? If you already use the TBB and the TIA, why you need to do the qualitative part, right? So that also there's something you need to explain clearly and decide which direction is good for you for your research. Yes. Thank you very much for your advice. I see it very clear. Yeah.
Okay. Yes. I have Okay, a quick. so I think if you can improve your written pitch. If your written pitch is clear and you can go to the next round, then you can prepare the oral pitch. Yeah. Yes, yes. Thank you very much. Okay. Dr. Đức, you have some. Yeah, I have a few quick observation, right? So let's do one by one. So in the research questions, you only have one research questions, but Yes. you do have a hypothesis. Yeah, they are too many, and the hypothesis actually do not match well with your research questions, right? So your research question is how the determinants of intention and behavior, right? So the keyword here is intention, behavior, right? Affect the decision, right? Right. So now you have so in here you said that you have three determinants of attitudes, subjective norms, right? So there certainly you introduce subjective norms, and then you introduce the perceived behavioral control on intention, right? So pressures, enablers, barriers. So you introduce too many new terminologies that you haven't explained anywhere. Yeah. And then that is kind of like greedy. You know what I mean? Right? So you assume that the reader understand everything, but no. In this 1,000 words, you have to use it very, very well, right? So I see that, the idea is not explained. You haven't explained your idea yet. You're just throwing the A hypothesis to kind of to scare the examiner or the assessor that, hey, I know it, but actually you do not convince them. Basically, you did not convince me, right? Yeah. Now the second one, the data. As student I pick up, and I pick up immediately, right? All survey questionnaire, and in particular here that you have the file like a scale from, right? And then you have A determinants, right? There is no qualitative method at all, right? So this one should be quantitative methods. And what you put here is quantitative methods convert into CSL file for data processing step. That is not a good ways to use your works. 1,000 works should not be wasted to that, explain that into CSV file. Everyone know it. When you do the quantitative data, you have to, buy something, right? Now, and then again, you waste another sentence. Yeah. CSV format by Excel Microsoft. If you read the video that Yip, the number, the first winner, she analyzed, I have to say there is no extra works, and no missing works, right? Yes. You have to use it very, very well. So I can see that a lot of works here have been wasted, and I believe that your pitch is more than 1,000 works, correct? I think so, because normally 1,000 words, it should be less than 2 pages, but your one is actually a little bit more. So I believe that is more than, all right. And what I really pay attention is what's new and so what. So what news? You conclude that there is no research before using the BLS SSM model. It does not convince me. And it's kind of a bold statement. It's too bold statement. I'm sorry, but, others will say, who are you?
right? Yeah. If you are just, a bachelor or a master student from Vietnam, from a small country, how do you dare to declare to the whole world that there is no research before using this one? Yeah. If you want to say, you have to be backed by some author, some influential side that, that person, he said that there is no research before using, but not you. This statement cannot be written or declared from the student. Yes. You do not earn the right to say this statement. Even myself, I would not be able to do so. Right? I will use someone, I will use a giant or someone to, to support myself. Tuyển maybe, but I'm not. Not neither. Yes, right. Yeah. So that in my no, Dr. Đức, go ahead. Yeah. All right. So what's new, right? And then you can argue, oh, it's not new. It's no one done about Vietnam. Who care Vietnam? So what is who care? Why do I need to care about Vietnam? You talk about China, maybe the world care. But, you're talking about Vietnam, who care? Right? And then, the so what here, right? So what is, so what's new is what is, significant, what is new, and then so what? How does it contribute to the world? How does your research, because there are a lot of things new, there are, million things of new, but so what? Why do you need to do research about those new things? Yeah, right. So I can see that the so what doesn't, you do not convince me at all in the so what, and that will fail you from the beginning, from the first round, right? Like Robert and Ben and Tuyển also, all the editor, they mark very similar because they don't read from the beginning. They jump into this section, they read it, and they say, okay, go. That's rejection immediately because they don't see why is it significant, right? You're talking about two theories as Tuyển mentioned, right? But you haven't explained why these theories are relevant, why these theories should be used to explain, to address your research question. Yeah. Okay. All right. Right. And this conclusion is not enough. The government should be aware of the motivation of the private sector to issue the appropriate regulation. Do you think the government will pay attention to the private sector? Is private sector is the key sector of the economy? Why the government should aware? It's not right. So that's just right now give contribution to both theoretical framework to theory. This is a very big statement because I didn't see that you create a theory. You are actually using the theory by someone else, and then no one will believe. A student will be able to create a new theory, right? So in here, you are not able to claim that you are give contribution to the theoretical framework when you are using someone else's framework. And you may say that I extend the framework, right? But in here, in this speech, I do not see that how you extend the framework to claim your contribution, right? And then empirical analysis, yeah, it may be the empirical contribution, but it's not significant. It mean that someone say, oh, another country have done it, so I do it in Vietnam, so I claim it is my contribution. No, why they should do it, right? Because if some other country have done it
and they are able to what we call prove their generalization. That means the findings from those studies is able to be generalized to other countries. Then why do you need to do for Vietnam? Yeah, okay. Right, and then other consideration, you have to read the requirements again for every section. My understanding, even I'm being honest with you, my job at Nhịp Cầu Tri Thức is more like, organizing things. I'm not the accessor, I'm not editor, so I don't really, pay attention to details. But I know for sure that the requirement for other consideration is not that, about the collaboration is right to conduct the questionnaire. You need to have more on that. So you have to look at each section and to see particular what are the requirements and make sure you address all the requirements here. Yeah, so there are requirements about funding, I believe, the requirement about the journals, the target journals as well, right? And few other consideration as well, right? The realistic, whether your project is doable, is also should be in the consideration here, right? So for example, for COVID, if you are doing the survey questionnaire, how do you do it? Like if someone said, oh, normally they go to see the business, then how can you do those projects during this COVID time? So those are also the consideration. Yeah, okay, all right, Tuyển. Thank you, I'm done. Yes. Thank you very much for your very detailed advice. Yeah, you are very brave to share this one, and we just I don't know whether this comment will hurt you and your team, but you are brave to share with us, and many other will learn from your pitch, and so you and other will get some and to improve it. There's one more point that I didn't look at, but could Dr. Đức, could you write up to the first page, first the section, first page? Yeah, first sentence. So over here, the intention and behavior is the outcome, right? Am I right? Yes, Liam, yes. You can reflect. Yes. So here, how the determinant of intention and behavior affect the decisions. So decision is the final outcome, right? So over here, do you measure the decision? There's no tool to measure decision to apply the circular economics models in Vietnam enterprise. So when you're writing this research question, people say, wow, so title and the research question is already differ, right? They're not the same. The title is looking for the determinant of the intention and behavior, but the research question is intentions and behavior of here affect another one is a decision, right? So then it's another thing how you can measure the decision. It's a very difficult thing to measure. And don't go too quick to the government. It's too far. Usually for implication of the study, we just apply immediately on the enterprise, right? Private or public enterprise, and to see whether anything can be improved. What we can help them to improve their intention and behavior. And that's it. Don't go up to the government because that is too far away. Especially on its surveys from more than 200 enterprise, right? And the sample is small and very limited. So even when we talk about the so what, right? And so what new over there, and as a contribution, we very humble because our survey is on the small sample size and in the private sectors, and we can just only suggest that any good determinants.
you may find some, you expect that, you know what is the determinant, right? By looking at the literature review. And you may suggest that in order to improve the intention and also behavior of the enterprise regarding to textile and also the garment industries, or whatever there, we should improve ABC. Those are determinant, right? So then that will be reasonable, because you cannot do say, okay, I give you 1,000, can you buy me a car? It's not possible. So we just say in our capacity, and also we stick to the finding, then we can propose some suggestion for enterprise, not to the government. Good to criticize and also to discuss about this topic. I believe that this is workable, feasible, and good enough scientific knowledge. I mean, that we can conduct and publish. I think this one can, if you seriously work on this and going to collect the data, then we can publish this one in SCI journals, I believe. Yeah, and if your professor and also your team like to discuss on this one, I can certainly give some advice, because I have been studying about the TBB and also TI and some other related to behavior science that we can discuss further. But I think for now it's enough, right? Yeah. And good luck, Lian, good luck. Just one thing, Lian, you said that this is your bachelor, this is your thesis of your bachelor degree. She's dropped out. Okay, yeah. Yes, she will drop. Because if she already collected data, it's okay to do the VNPRC, because we do not, have that criteria, but in the global one. Lian, did you collect data? Have you collected data for this project? I'm sorry, my phone just runs out of battery and I just came back. Yeah. My question is, have you collected data? Have you done the survey questionnaire? Yes. I have done it. Yeah. Have you analyzed it? Yes, I'm in the process of analyzing it. This page is not qualified for the IGPRC. Oh, yes. Right, because Robert have very clear from the PowerPoint one, it should be the new research. For the Vietnam competition, we do not have that one. We just want everyone to learn from the process, right? So we do not check that. But if you have already collected data, or significant completely collected data, you should change the topic. Unfortunately, yeah. I got it's easy. It's easy to change that, because you can take this survey on 200 enterprise at the preliminary results, and you can do the bigger scope for your proposals, and it's still possible. Yes. Thank you very much. Yeah. Or you can change. You can change a little bit, So, but it should be the new one that you may stop at pilot study, but it's not the fully collected data research project. Yes. Okay. Yeah, thank you very much for your information, and I also believe that your and Dr. Tuyen's advice is very valuable for me, not only for this speech or my thesis, but also for the further research career. And thank you very much for your very valuable advice. Thank you for presenting. Thank you. Your research. Thank you. Yes. Yeah.
if anyone have a question, then we can discuss, or otherwise we can stop here. Yeah. Yeah, it isn't so late for you now. Yes. 3 So, hours ahead. uh, It's already 3 a.m. in Australia. Yeah. all right. Any burning questions? One of the last one. Okay. No. Yeah. Good. We can close. Very good that, Liên, thank you. You have given a good example and allow us to give our honest feedback to you. Okay. Yeah, Good yeah, night. thank you very much again. Yes. All right. Good night, everyone. Yeah, good night. We start with Vietnamese. Yeah, thank you and good night. Close with English. But then it's true. Phải nói tiếng Anh chứ không thôi là rồi. Chúc Cảm tất ơn cả các bạn ngủ ngon nhé. Dạ em chào cô ạ, em chào thầy ạ. Dạ. Bye bye. Bye bye. Cảm ơn Tuyển nhiều. Cảm ơn chị, cảm ơn tất cả các bạn. Chị gửi cho Tuyển, nhưng mà chắc là Tuyển đã có góp ý rồi thì không cần, thì có thể ignore cái bài này. Chị nãy chị có gửi vô, tại vì bạn có một bạn gửi, chị cũng mới gửi rồi. Vậy nha, stop lại.